Tặng anh. Dạ đúng rồi. Người bạn hay là người vợ? Không có người vợ đâu anh. Mà nếu như bây giờ tôi làm mai, nếu được rồi rủ vợ anh tới đây thì sao? Mà sao mà 39 tuổi mà nãy giờ nói chuyện mà tôi nghe tôi mệt ghê như ông già 70 vậy trời. Yêu cầu bắt buộc của chị đối với bạn trai cái người chồng của mình là cái gì? Cao mét 7 cũng tốt nghiệp đại học rồi, dạng là người ở thành phố. Thường thì ở lứa tuổi của chị á, là đa số người ta đã có gia đình. Vậy thì nếu như mà cái người chồng tương lai của chị là đã một lần gãy đổ thì chị có đồng ý không? Không, tại vì em có ghi trong sở yếu là dạng là người chưa lập gia đình bao giờ hết. Tức là yêu cầu chàng trai của chị là chưa bao giờ lập gia đình đúng không? Chưa bao giờ lập gia đình. Có phải yêu cầu trai tân không? Bên đây nếu cô gái đó mà thấy yêu rồi, thấy hiểu rồi nhưng người ta đã có một đời chồng rồi thì anh có chịu không? Chắc chắn là em không chịu rồi. Chắc chắn không chịu. Chứ anh muốn sao? Ở trong cái lá đơn mà em đăng ký á, em có yêu cầu là cái người đó là người có độc thân. Tôi hỏi vậy Là lần đầu tiên em làm cái chương trình bạn muốn hẹn hò mà em phải kêu đối tác bằng chị và bằng anh, nên trong lòng nó cũng có nhiều cái cảm giác rất là bồi hồi khó tả. Và em nói chuyện với anh chị này xong em biết là em không có khả năng để lấy chồng nữa, tại vì thấy anh với chị là cứ thích người là chưa lập gia đình, nhưng mà em thì đã gãy đổ và có con, chắc là em ế luôn cho tới già. Em rất là buồn, nãy giờ em buồn so. thôi tùy tại ảnh thôi chứ còn nhiều người cũng gãy đổ cũng chịu, nhưng quan trọng là đẹp như giống em là được Thôi rồi. một xíu đi, bây giờ anh gặp người ta có con có chồng rồi mà bây giờ hiện tại người ta vẫn là độc thân, ta yêu thương anh, ta chăm sóc lo lắng cho anh cũng không. Anh tên là gì? Tên là Kiệt. Kiệt hả? Dạ Kiệt. Bao nhiêu tuổi? 39 tuổi. 39 tuổi. Mời Rồi. bạn nữ ra xem sao. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Dạ chào chị, mời chị ngồi. Ủa sao mọi bữa em kêu bằng em, hôm nay kêu bằng chị là sao? Tôi thích. Sao bữa anh kêu ta bằng em, nay anh kêu bằng anh. Ha. Vậy cho nó sướng. Chào chị, dạ năm nay chị bao nhiêu tuổi? Dạ em 39 tuổi ạ. Thôi hợp bên đây luôn. Chị tên gì? Dạ em tên Nguyễn Thị Thơm ạ. Vậy chị Thơm hiện giờ đang làm công tác ở đâu? Đang Mà em nghề nghiệp chính là kỹ sư xây dựng ạ. Nữ làm kỹ sư xây dựng là coi như bản Tại lĩnh em lắm làm nha. nghề này cũng 15 năm rồi ạ. Kỹ thư xây dựng là khô khan lắm mà sao hôm nay em thấy chị ướt át quá vậy, thước tha quá vậy? Hiện giờ chị đang ở với ai? Dạ em sống với mẹ với mấy anh chị em trong nhà. Dạ, Bữa lập gia nay đình mẹ hết. em cũng có đi cổ vũ nữa. Vậy hả? Có mẹ chị hả? Dạ. Anh làm nghề gì? Em đang làm công ty bất động sản. Vị trí của em là trưởng phòng kinh doanh. Đúng hôn nhân là xung quanh mình rất là nhiều người bạn, không lẽ không tìm ra được người mà yêu sao phải đến đây? Em cũng đã từng trải qua rất là nhiều. Khoảng bao nhiêu mối tình? Đậm nhất là chỉ có 2 mối tình thôi. Còn nếu mà lợt lạc Lợt. Lật lạc thì em không nhớ nữa. Trời ơi. nhiều quá đúng không? Tại sao mà nhiều mối tình như vậy mà chưa tìm được người yêu của mình? Tính tình của anh sao? Anh mong muốn gì của người bạn đời của mình? Em muốn cái người bạn gái của em phải tương đồng với em. Thứ nhất về học vấn. Cái thứ hai có chí cầu tiến. Cái thứ ba á, biết làm mới mình phải biết có một cái chút kiến thức về cái fashion của mình chút xíu. Thì cho tới bây giờ em 39 tuổi rồi nhưng mà em vẫn chưa tìm được cái người đó. Anh nói tôi không tin. Chưa tìm được người yêu, nhưng lý do tại sao đeo nhẫn kìa. Thì tới đây đi kiếm người yêu đeo nhẫn vậy tôi không tin. Thôi nghỉ đi vậy đi. Kéo màn ra đi. Sao lên đeo nhẫn là đeo nhẫn có vợ rồi hả? Đúng rồi. Bây giờ Ồ. tại sao anh tới đây kiếm người yêu mà đeo nhẫn đây nè? Đeo nhẫn vậy là không được. Đúng không? Cái nhẫn này á là một người bạn tặng em. Người bạn tặng anh. Dạ đúng rồi. Người bạn hay là người vợ? Không có người vợ đâu anh. Nhưng mà nếu như bây giờ tôi làm mai, nếu được rồi rủ vợ anh tới đây thì sao? Chắc chắn không? Em dám bảo đảm với anh, nếu như mà em có gia đình thì chắc chắn là em không bao giờ em tham gia chương trình này hết. Mà sao mà 39 tuổi mà nãy giờ nói chuyện mà tôi nghe tôi mệt ghê như ông già 70 vậy trời. Tính ta vậy nhưng mặt đẻ măng à. Phải không? Mặt nhìn tưởng đâu 16, 17. Trời ơi, chị ơi, 15 năm trong nghề vậy hiện nay chị làm cái chức vụ gì ở trong Dạ công em ty? cũng trưởng phòng kỹ thuật ạ. Trưởng phòng kỹ thuật luôn. Dạ. Rồi một bên trưởng phòng kinh doanh, một bên trưởng phòng kỹ thuật. Thấy à? Ngoài ra còn làm gì nữa không? Em cũng đang làm chủ tịch công đoàn. Chủ tịch công đoàn. Hoạt động quá mạnh, quá nhiều đối tượng mà tại sao đến bây giờ chưa tìm được một cái người chồng cho mình? Chắc cũng là chưa có gặp người phù hợp với mình đó chị. Nhưng mà chị về kinh tế là em nghĩ là đã tương đối ổn định. Bây giờ cái chính là mình cần tìm một cái người đàn ông chia sẻ yêu thương mình đúng không? Dạ. Anh đến đây anh kiếm Dạ. người yêu hay kiếm vợ? Kiếm người yêu trước, tự Người yêu. mình tìm hiểu trước. Nếu mà yêu nhau thật sự thì anh cưới gấp không hay là phải chờ đợi nữa? Phải tìm hiểu ít nhất là 1 năm. 1 năm nữa để cho nó đóng băng đi bất động sản luôn. Bất động sản là cái việc kinh doanh, còn cái tình cảm là cái bản năng của con người thôi. Nghe anh nói chuyện mà nãy giờ nhìn xuống dưới là thấy mấy khán giả tôi ngáp hết mấy người rồi. Trời nghĩ khán giả cho một tràng vỗ tay cho nó tươi tỉnh lên đi. Em sao cứ hấp tấp quá. Bên đây nó nghe người ta nói chuyện bình tĩnh, có sự chững chạc, ta nói từ từ, thậm chí ngồi uống trà, uống chừng một bình trà nói câu cũng được. Quan trọng là cái tấm lòng, cái tâm hồn, Dạ, và cái đúng rồi. trí tuệ thôi đúng không? Bây giờ là chuyển đổi đi, bây giờ không hỏi hai người đây nữa, mình hỏi người dưới đi. Hình như anh biết là có mẹ cô gái đúng không? Thế xem mẹ cô cảm nghĩ thế nào về một người có thể sắp sửa là bạn của con gái mình. Đó ạ. Chào cô ạ. Dạ, cô thấy anh này như thế nào? Dạ thấy cũng
chứng chạc mà cũng no làm ăn, rồi cũng có trình độ. Mình cảm nhận được rằng là đây có thể là con rể tương lai của mình được không? Thì ăn thua là hai cháu ạ. Hồi xưa bác hẹn hò có giống vậy không? Đối với bác thì cuộc tình của bác nó khác. Cuộc tình bác sao? Bác trai thì lớn tuổi nhiều lắm, còn bác gái thì này trẻ. Chứ không có hẹn hò giống như vậy hả bác hả? Không có hẹn hò mà tìm hiểu hò, coi như là cùng đồng nghiệp. Bác sĩ thú y gặp kỹ thuật chăn nuôi ở trại chăn nuôi, thế là hai bên thích nhau là lấy ạ. Bác tại sao con gái bác lớn tuổi vậy mà cũng chưa lấy chồng, hay là bác có yêu cầu gì, bác có khó quá không? Thì do con thôi chứ còn bác không có khó. Đó, như vậy nãy giờ nghe mẹ của chị nói thì là mẹ chị rất là dễ. Vậy là em nghĩ chị kén quá rồi. Bây giờ cái yêu cầu bắt buộc của chị đối với bạn trai, cái người chồng của mình là cái gì? Cao 1m7 thì cũng tốt nghiệp đại học rồi, dạng là người ở thành phố á. Thường thì ở lứa tuổi của chị á, là đa số người ta đã có gia đình. Vậy thì nếu như mà cái người chồng tương lai của chị là đã một lần gãy đổ thì chị có đồng ý không? Không, tại vì em có ghi trong sở yếu là dạng là người chưa lập gia đình bao giờ hết. Tức là yêu cầu chàng trai của chị là chưa bao giờ lập gia đình đúng không? Chưa bao giờ lập gia đình. Có phải yêu cầu trai tân không? Bên đây nếu cô gái đó mà thấy yêu rồi, thấy hiểu rồi, nhưng người ta đã có một đời chồng rồi thì anh có chịu không? Chắc chắn là em không chịu. Chắc chắn không chịu. Chứ anh muốn sao? Ở trong cái lá đơn mà em đăng ký á, em có yêu cầu là cái người đó là Nguyễn Ngọc độc thân. Tôi hỏi vậy thôi. Thôi bây giờ cho hai người gặp nhau đi. Thôi đi em gặp trước thì tự nhiên cho hai người gặp nhau. Em phải gặp. Chào chị. Dạ chào anh. Thì đây là lần đầu tiên em làm cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò mà em phải kêu đối tác bằng chị và bằng anh, nên trong lòng nó cũng có nhiều cái cảm giác rất là bồi hồi, khó tả. Và em nói chuyện với anh chị này xong em biết là em không có khả năng để lấy chồng nữa. Tại vì mấy anh mấy chị là cứ thích người là chưa lập gia đình, nhưng mà em thì đã gãy đổ và có con, chắc là em ế luôn cho tới già. Em rất là buồn, nãy giờ em buồn so. Thôi tùy tại ảnh thôi, chứ còn nhiều người cũng gãy đổ cũng chịu, nhưng quan trọng là đẹp như giống em là được Thoáng rồi. chút xíu đi, bây giờ anh gặp người ta có con có chồng rồi, nhưng mà bây giờ hiện tại người ta vẫn là độc thân. Ta yêu thương anh, ta chăm sóc lo lắng cho anh cũng không chịu luôn. Cái đó thì mỗi người thì mỗi suy nghĩ khác nhau. Nhưng tao quyết định vậy rồi, đừng có hỏi nữa, tao quyết định là phải chưa có gia đình mà. Đúng không? Đúng không anh? Đúng không anh? Tao quyết định vậy rồi. Đúng rồi anh. Đâu có gì đâu mà hỏi, tôi qua tôi coi luôn cho rồi. Chào chị, kỹ sư xây dựng, chủ tịch công đoàn, trưởng phòng kỹ thuật, quá trời dữ luôn. Dạ. Cái này không lấy uổng lắm á, tôi thiệt á. Không, em thấy là xứng đôi vừa lứa lắm. Xứng đôi đó. Bây giờ màn kéo lên để cho đôi trẻ được gặp nhau. Rồi. Dạ, mời chị. Xin mời anh chị. Anh chị có 2 phút để trò chuyện với nhau. Dạ, chào anh. Tên Kiệt thôi. Thấy kinh doanh Cảm ơn không? anh. Không, Rồi. cách kinh doanh có khác bây giờ. Chưa bao giờ hỏi mua đất nha. Ta nói ta tập trung có 2 phút nói đây nè. Dạ. Thấy tao mà mặc váy rồi dài hoặc quần đâu kéo vớ này trời. Vậy đi gặp bạn gái gì chết rồi kéo dài xuống. Không, cái style nó vậy á anh. Style vậy đó hả? Dạ. Cái lòi vớ đâu mới được hả? Ở quê anh ở đâu rồi? Quê anh thì gốc ngoài Hà Nội rồi. Mẹ em có người Gốc Hà Nội. Có nhà thành phố chưa? Dạ em có mấy căn rồi chứ. Giờ Vậy bất được động rồi, vậy sản được quá. rồi. Ta mua bán mà hỏi ta có nhà hay không? Mấy căn đó là của công ty hay của anh? Dạ của em chứ. Được, vậy được, ngon. Tại vì em làm bên xây dựng thì chắc cũng gần cái nghề của anh nè. Dạ. Em cũng có học về bất động sản rồi nữa. Chồng mua đất vợ xây. Cặp này mà không chọn nhau nữa là thôi luôn á chứ còn gì nữa trời. Cô chừng quay qua ảnh chọn em á. Để chơi cho vui thôi. Chúng ta còn 30 giây nữa anh. Dạ, hiện nay là anh đang sống ở quận mấy à? Giờ anh sống ở quận 10. Dạ, quận 10. Em thì quận 9. Quận 9 thì lúc trước anh có một người bạn ở Đỗ Xuân Hợp á. Trời ơi, bạn ở đây chi ta hỏi tự nhiên cái. Dạ, em cũng gần đường Đỗ Xuân Hợp rồi. Vậy hả? Anh cũng đang sống với gia đình luôn hả? Anh ở riêng rồi. Ở với cô bạn. Hết giờ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Đồng ý thì chúng ta sẽ nhấn nút để hẹn hò. Không đồng ý thì chúng ta không nhấn nút. Và cho dù có đồng ý không đồng ý thì các anh chị vẫn được quay vòng quay may mắn để nhận những sản phẩm từ Toshiba. Chuẩn bị 1 2. Từ từ. Ta lớn tuổi đi, từ từ. Em làm như 21, 22 vậy đó. 2 rưỡi. À nói khó với ế đúng. 245. 3. Hết thời gian.
Anh suy nghĩ chị có bấm không? Em nghĩ là chắc chị có bóng. Chắc chị có bấm. Và chị có bấm hay không? Dạ không. Nãy giờ em cũng chọc ghẹo vậy thôi chứ thật ra ảnh là đầy đủ hết tất cả những yêu cầu của chị đưa ra. Tốt nghiệp đại học, công việc làm ổn định, nhà cửa có 2-3 cái, tuổi tác hợp lý, chưa lập gia đình, là trai tân, tại sao chị lại không nhấn nút? Em rất là ngạc nhiên. Cái lúc mà anh Quyền Linh hỏi ảnh thì anh cũng đã nói là anh đã khó tính rồi thì Tóm lại chị không thích khó tính vậy thôi. Dạ. Chứ cái gì chị cũng thích hết trơn. Chị có quá khắt khe bản thân mình không? Mình phải cho mình một cơ hội chứ. thì ai cũng nói em kỹ tính với khó tính, nhưng mà cuộc nếu mà gặp một người khó tính nữa thì chắc cũng khó sống. Thôi không sao, dù sao thì em cũng chúc mừng anh chị và chào mừng anh chị đã đến với chương trình, và hy vọng rằng sau chương trình này thì nhiều cái nhân duyên khác nữa sẽ đến với anh chị. Nó nhiều khi người ta nói là sinh Hân Diễm My Có cái nét khác khác nhau. Rồi hai đứa này dễ thương. Bây giờ là mình chuẩn bị gì để mình cưới vợ chưa hả Vũ? Dạ con cũng có chuẩn bị rồi, tuy nhiên thì hiện tại thì trong năm nay thì con cũng có một vài kế hoạch mới cho công việc của con, nên đâu đó thì con nghĩ là trong vòng năm tới thì con sẽ chuẩn bị đầy. Em tên là Đặng Thiên Vũ, em sinh năm 1993, quê quán của em là ở Bình Định, hiện tại em đang ở quận Phú Nhuận. Người nghiệp của em hiện tại đó là em làm bên marketing và làm bên công nghệ thông tin ạ. Hồi hộp nói hơi nhanh chút xíu ha. Dạ. Thiên Vũ năm 93 nha. Quê Bình Định, bây giờ làm ở Phú Nhuận hả? Dạ, em làm ở quận Nhất ạ. Bình Định là quê vợ của Linh á. Ở huyện nào? Dạ, con ở thị xã An Nhơn ạ. An Nhơn rồi, đúng quê luôn rồi ha. Thị xã An Nhơn. Đúng okay. luôn. Rồi, hồi quê, để biết coi nhà gái tôi quê sao vợ nào. luôn. Giới thiệu đi. Dạ chào cô và chào chú Quyền Linh. Con tên là Nguyễn Thị Thanh Ngọc, sinh năm 1998, hiện tại đang kinh doanh online, kinh doanh thời trang cô. Con ở bên Phan Huy Ích, Tân Bình. Con ở Tân Bình cũng gần ngay Phú Nhuận đúng không? Dạ chắc gần. Điểm mạnh điểm yếu của Ngọc con nói coi. Dạ điểm mạnh của con là tự lập, vui vẻ hòa đồng, biết nấu ăn. Còn điểm yếu của con là đói quá thì hơi quạo, hơi cáu một xíu thôi. Đói ai không quạo con ơi. Chú đói chú cũng quạo nữa. Dạ tại nhiều khi làm nhiều quá cái cũng quên ăn quên uống, cái tới trưa tới chiều tối mới ăn, cả ngày ăn một cữ vậy đó. Công việc con ok không? Dạ bán cũng ok. Con bán cũng được 3 năm mấy rồi. Là con vừa đi học vừa bán luôn đó. Đàn trai ơi. Dạ, điểm mạnh của con đó là con sống tự lập, biết nấu ăn, sống lành mạnh, con biết quan tâm chăm sóc người yêu, biết chia sẻ đồng cảm, con có ý chí nghị lực. Còn điểm yếu con thì con đôi lúc hay cục xúc, và đôi lúc thì con ít muốn chia sẻ những khó khăn với bạn gái của mình. Ủa, cục xúc là sao? Tôi cũng thắc mắc cục xúc kiểu là như sao là đôi lúc thì kiểu như đang kể chuyện người ta xong rồi đến lúc đó không muốn kể nữa, hoặc là đôi lúc mà người ta hỏi cái gì đó thì mình trả lời kiểu như là quạo. Vậy thì đâu phải gọi là cục xúc con, cái chữ cục xúc của nó dễ sợ lắm á. Cục xúc là coi như là hơi có một chút hàm hồ, hơi có một chút mà gọi là trương phi trong đó, có nghĩa là thôi chuyển qua cục khác đi. Đó, cục ngang ngược vậy đó. Không tới nổi cục xúc đâu nha. Chuyển qua cục khác đi. Mình nói chút xíu đường tình duyên cho bạn gái bên kia nghe đi Vũ. Dạ thì con đã trải qua 3 mối tình sâu sắc. 3 mối tình sâu sắc luôn á hả? Dạ đúng rồi ạ. Đó thứ nhất, thứ hai là mấy năm? Dạ thứ nhất là 6 năm, thứ hai là 2 năm rưỡi ạ. Thứ ba? Thứ ba là 1 năm rưỡi ạ. Trời ơi, cả chục năm yêu vậy đó hả? Dạ. Cả tuổi thanh xuân đi yêu thôi. Thiếu sót con là bởi vì là đôi lúc thì mình cái gì cũng vậy, là nhiều quá thì nó không có tốt. Rút kinh nghiệm là con sẽ yêu thương ít lại, quan tâm ít lại, không có để bạn đó phải quá phụ thuộc vào mình. Ủa gì kỳ vậy? Là sao? Yêu thương ít lại rồi quan tâm ít lại là sao? Kiểu như là con quan tâm chăm sóc bạn gái là từ những điều mà nhỏ nhất, có thể là trưa đó con đi làm, con hỏi bạn nữ ăn gì chưa, bạn nữ kêu là chưa ăn, hoặc là bạn nữ kêu là làm biếng ăn, thì con có thể là con sẵn sàng là con chạy về con mua gì đó cho bạn ăn. Như vậy thì nhiều khi mà gây cho họ cái cảm giác phụ thuộc, và họ cứ kiểu như là đôi lúc mình không làm như vậy thì họ nghĩ là mình thay đổi. Tức là lúc đầu mình vồn vã quá. Dạ. Rồi đôi khi mình hơi quên cái bạn ấy gọi là bực bội đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy ta làm đều đi, bạn ấy đâu bực bội đâu. Sức đâu mà làm, thì cả cuộc đời mười mấy năm. Chào con. Chị ạ. Bởi vì thì công việc con cũng khá là nhiều, nên là con nhiều lúc thì con rảnh thì con chăm sóc cho người yêu. Còn những lúc mà con trong công việc thì con hơi bị cuốn vào công việc. Ủa cái mối tình 6 năm mà có chăm sóc vậy không? Dạ cũng có ạ. Con chia tay bởi vì là cả hai quá hiểu nhau. Lúc hiểu nhau thì họ biết được những cái nhược điểm của mình, và khi cãi nhau thì họ lấy nhược điểm đó ra họ làm tổn thương mình. Trời đất ơi. Đã những cái mối tình mà kéo dài 6-7 năm, 8-9 năm, 10 năm gì là hay chia tay là vậy đó hả? Dạ. Là hiểu nhau quá đúng không? Đúng rồi dạ. Vậy thôi. Hiểu nhau, cảm thông nhau nó khác với việc mình hiểu nhau mà có thể là biết đối phương là như thế nào để làm đau họ một cách nhanh nhất. Đó là dùng cái sự hiểu nhau, biết nhau như vậy để mà làm tổn thương nhau khi mà mình không đồng ý. Trời ơi, cái đó nguy hiểm lắm nha. Nó mệt mỏi ha. Cô bé bên đây á, là tới năm 98, có nghĩa là nhỏ xíu xíu à, nhỏ hơn cưng 5 tuổi ạ. Vậy con hợp với 98 ạ. Tại vì bên nhà gái tôi á, cô bé này nó dễ thương quá đi. Dạ. Nhìn nó như cúp bế vậy đó. Bên đây cũng dễ thương mà. Không, thì nhưng mà anh này lớn rồi và đâu có lớn, trời ơi, tôi lớn hơn có mấy tuổi và lớn nhiều cái gì? Kinh nghiệm trong cái tình duyên, trong
trong cuộc sống rồi. Con tốt nghiệp Dạ con tốt nghiệp Học viện Hành chính Quốc gia. Tức là vừa đi học vừa đi làm đúng không? Mà giờ con tốt nghiệp rồi. Dạ đúng rồi. Hành chính quốc gia là con có ý định xin việc ở một cái cơ quan nào? Dạ chưa, hiện tại là con muốn kinh doanh phát triển hơn. Đó. Còn nhỏ mà. Cho nên là bé là chỉ có ở nhà là chính với đi học thôi. Tình duyên đó là sao? Dạ có Tình 2 duyên mối con tình rồi. có 2 mối tình rồi hả? Dạ. Cũng 2 mối rồi chứ ít à. Mối dài nhất là mấy năm? Dạ 4 năm. 4 năm. Trời ơi, yêu dữ lắm chứ bộ. Dạ, con chờ bạn đó đi lính 2 năm. Bạn đó nói về và nó sẽ bù đắp cho con. Nhưng mà con chờ 2 năm rồi cái bạn đó về để lấy vợ luôn. Con chờ 2 năm rồi cái bạn đó về để lấy vợ luôn. Trời ơi, cái đó mối tình đầu hả? Dạ đúng rồi. Rồi cái mối tình thứ nhì? Mối tình nhì là tầm 1 năm yêu xa, mình đã có người mới. 2 mối tình đều là bị người ta phản bội. Nhưng mà bây giờ cái tiêu chuẩn con đặt ra cho người bạn gái tương lai của mình là như thế nào? Dạ trên 1m6, biết nấu ăn, biết chăm sóc bản thân những lúc mà không có ở bên cạnh của nhau, yêu thương gia đình của người yêu, của chồng của mình và hòa đồng với mọi người ạ. Cái điều con ghét nhất ở người con gái là gì? Không chung thủy ạ. Mình có mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ mẫu hình lý tưởng thì thực sự con không có, nhưng mà kiểu như nếu mà nói về ngoại hình lý tưởng á, thì con có thần tượng là chị Diễm My 9X. Diễm My 9X ha? Diễm My 9X. Rồi để con qua cao kia mét coi. nhiêu vậy con? Dạ con cao 1m52 à. Bé này con 1m52 thôi mà như con cao dữ lắm phải không? Dạ con cao 1m83 ạ. Wow, 1m83. Wow. Để em qua coi nhà gái coi. Con chào chú. Xin chào con. Mình muốn có một mẫu hình lý tưởng như thế nào con? Dạ con muốn hình mẫu lý tưởng con là một người cứng trắng, trưởng thành, là người có gia đình, biết quan tâm chăm sóc. Tại vì mấy cái mối tình trước của con quen còn nhỏ quá, cho nên là kiểu như con quen giống như con là chị gái vậy đó. Bên đây trưởng thành rồi nè, trưởng thành chững chạc luôn rồi đó. Nãy giờ con nghe cảm nhận cái người bên đây có hợp tính con không? Dạ con thấy là anh nói anh cũng tự lập. Thì con rất là thích người có tính tự lập, tại giống con. Con không thích điều gì ở đàn ông? Dạ không chung thủy. Ông thấy bên nhà gái tôi có giống Diễm My 9X không? Khác chứ, mỗi người có cái khác nhau. Sao bên nó thích Diễm My 9X vậy? Bên đây cái nét bên đây thì sao hỏi mỗi người ta có một cái ý thích thì riêng. tôi muốn hỏi kìa, trả lời tôi được không? Biết đâu giống ai đó. Dạ thì con phép chia sẻ là bởi vì là Diễm My 9X thì chị có cái ngoại hình thì khá là giống cái bạn yêu đầu của con, khá giống thôi. Con chỉ nói về ngoại hình và đó chỉ là cái mà con mong muốn chứ không phải là cái mà tiên quyết. Bây giờ mình nói đây nè, đừng bây giờ so sánh với người mới để giống bất kỳ người nào nha. Dạ. Đây là một trong những cái điều con gái tối rất kỵ là gọi là tối kỵ luôn. Quá khứ không bao giờ nhắc lại, bởi vì nãy tôi không muốn nói vụ này luôn mà nhà gái cứ nhắc hoài luôn. Không, tôi phải moi chứ, ông nói không sao có được. Tôi phải moi ra. Không có được, cái này là phải nhạy cảm lắm, thấy không? Dạ, sao ông Linh, mình phải moi ra để làm chi? Để mình dặn bạn trong quá trình tìm hiểu đừng bao giờ đề cập tới là em ơi em giống cái người yêu đầu tiên của anh ghê, em ơi em giống cái người yêu thứ nhì của anh lắm nghe, có cái nét giống cái cô bạn gái thứ ba của anh, ví dụ vậy. Không có nên vậy. Không nên. Ví dụ giờ mình nói có cái mẫu hình giống chị Diễm My 9X đi. Đó là cái mẫu mình ấy thôi, còn đừng bao giờ gọi là nó giống người yêu cũ gì đó. Mọi người có cách dễ thương. Đôi khi á, cô này nhìn nó nhiều người ta nói cô này xinh hơn Diễm My, có cái nét khác khác nhau. Rồi hai đứa này dễ thương. Bây giờ là mình chuẩn bị cái gì để mình cưới vợ chưa hả Vũ? Dạ con cũng có chuẩn bị rồi. Tuy nhiên thì hiện tại thì trong năm nay thì con cũng có một vài kế hoạch mới cho công việc của con, nên đâu đó thì con nghĩ là trong vòng năm tới thì con sẽ chuẩn bị đầy đủ và vững chắc. Bây giờ mình nói cho nhà gái ta yên tâm đi, mình chuẩn bị được cái gì nè, chứng tỏ rằng mình đã sẵn sàng để có gia đình. Nhà cửa con sao Vũ? Dạ thì con đang mua căn hộ ở quận 12 ạ. Con đang mua trả góp ạ. Được, con mua trả góp là được rồi. Thì ngoài ra con cũng có kinh doanh thêm về đồ gỗ nội thất nữa. Trời ơi giỏi vậy sao? Vậy là giỏi quá ha, ông con chủ làm trẻ 2-3 việc lận ha. Người Bình Định giỏi lắm. Thì hiện tại thì thời gian rảnh con thì con chỉ dành tập trung cho việc mà kiếm tiền. Thật sự như là cuối tuần thì con có thể là dịch như này, con có thể làm những cái bên ngoài người ta thuê con làm. Rồi bây giờ mình mở rào cho hai người gặp mặt. Mở rào. Nhận quà, tặng quà đi con. Lần đầu tiên anh gặp em thì anh cũng có món quà nhỏ gửi tặng em ạ. Em cảm ơn. Này bó hoa, còn cái này là một món quà nữa. Dạ em cảm ơn. Trong bó hoa thì có một thông điệp thì anh muốn nhắn nhủ tới em. Khi em cần một người để bù đắp lại những tổn thương và thiệt thòi em đã phải chịu đựng, anh sẽ đến và sẵn sàng nói. Có anh đây, có anh đây. Hay quá, con coi cái hộp là cái gì? Dạ là một cây son. Cái son thì anh chọn màu son này bởi vì là anh nghĩ là cái mẫu người của anh, người mà anh gặp trong hôm nay thì để thích cái màu son mà anh chọn. Dạ rồi, em cảm ơn anh nhiều. Con thích màu son nào? Dạ
Con thích màu cam hoặc là màu đỏ. Vậy trong đây là màu đỏ gì? cam. Đỏ cam luôn, ghê thiệt chứ. Dạ em cảm ơn anh, em có món quà. Cảm ơn em. Mở ra coi là gì? Dạ cũng được. Một cái đồng hồ báo thức thì em thấy là cái thời gian là cái mà quan trọng nhất á, cho nên là em muốn tạo một cái đồng hồ báo thức thôi. Là tặng cả thời gian của em cho anh. Anh nghĩ là mình có thể không dùng cái này, em có thể gọi anh vào buổi sáng được không? Dạ. Anh cảm ơn em. Dạ. Cảm nhận của anh đầu tiên khi gặp em thì em khá là dễ thương, năng động và đặc biệt là có mái tóc anh rất là thích. Em thấy là anh là một người chín chắn, trưởng thành, nói chuyện kiểu rất là good á. Thì nói chung anh khá là tâm lý và biết cách yêu thương và chiều chuộng người yêu. Quan điểm của em về tình yêu là như thế nào? Khi hai người yêu nhau thì sẽ cảm giác là thoải mái, vui vẻ, có thể chia sẻ được những cái khó khăn trong cuộc sống hoặc là tâm sự với nhau. Hai đứa cũng có nhiều cái kỷ niệm về tình yêu đó, thì mình quan điểm thế nào về người yêu cũ? Em không biết là khi mà anh đã chia tay rồi thì cái còn liên lạc với người yêu cũ không, hay là anh không có liên lạc với người yêu cũ, mà nếu có liên lạc thì về một vài vấn đề nó không liên quan đến tình yêu, có thể là công việc chẳng hạn. Hai đứa có nghĩ là cái người yêu cũ của mình nếu như không còn yêu nữa thì coi nhau như là những người bạn thân thiết hay là những người bạn tốt của nhau, có không? Hay là phải thôi luôn, delete toàn bộ? Dạ, đối với cá nhân con thì người yêu cũ là cái gì đó đã cũ rồi, mà đã cũ thì mình không nên để nó ảnh hưởng quá nhiều ở hiện tại. Mình chia tay mình có thể vẫn tới làm bạn được, nhưng mà nếu mà người yêu của con không có thích điều đó thì con có thể là không liên lạc người yêu cũ. Em thấy thì nếu như mà chia tay xong em thấy cũng làm bạn được, nhưng mà nếu như đúng như anh nói luôn, nếu như mà người yêu mình không thích á thì mình có thể không liên lạc nữa. Em cũng cùng quan điểm với anh. Thì hẹn hò sao đó? Trước ngày hôm nay á thì lúc mà anh rảnh anh sẽ đi dành thời gian đó để kiếm tiền. Còn mong muốn thì sau ngày hôm nay thì thời gian anh rảnh anh sẽ dành để đi kiếm em. Em có đồng ý không? Quan điểm rất rõ ràng ha. Dạ. Kiếm tiền với kiếm em nó rõ ràng lắm á. Cái thời gian mà công việc của anh á là cả tuần luôn anh? Cũng tùy, bởi vì là thường là hành chính anh sẽ làm marketing từ 2 đến thứ 6, buổi tối anh có thể làm IT và có thể anh làm ở nhà vẫn được. Thường là cuối tuần thì anh không có làm gì hết thì anh sẽ làm thêm công việc của anh. Dạ. Nói chung là về thời gian anh có thể sắp xếp được. Ví dụ mình có gia đình thì mình sẽ chăm sóc con cái thế nào, thích con trai con gái? Đối với anh thì dù trai gái thì anh nghĩ là nên dừng ở một đứa. Thì quan điểm đó anh cũng có bày tỏ với ba mẹ rồi, nhưng mà ba mẹ cũng không đồng ý, bởi vì nhà anh thì có 6 chị em gái, một mình anh là con trai, nên ba mẹ vẫn muốn là đông con hơn xíu. Nhưng mà đối với anh thì anh nghĩ là dừng lại một đứa là đủ rồi. Mình có thể là đủ vững chắc về tài chính, chăm lo tốt cho con, có đủ thời gian để chăm sóc lẫn nhau nữa. Mong muốn anh có thể là mình chăm con, mình xây dựng cuộc sống thêm, chăm sóc con đến lúc mà con tốt nghiệp đại học xong rồi con nó sẽ tự lo cho cuộc sống của mình có thể là đi du ngoạn, làm gì mà mình thích. Em là cái quan điểm là hai đứa là ok nhất. Có một đứa thì nó ít quá, kiểu như một gia đình mà có kiểu một đứa con thì cái đứa đó nó sẽ bị kiểu như hơi tủi thân một xíu. Nên em nghĩ là nếu mà gia đình thì phải hai đứa thì mới gọi là phát triển. Nhưng tại sao lại Vũ nghĩ chỉ có một đứa? Thì con nghĩ thì một đứa thì nó sẽ có ý thức tự lập cuộc sống của mình, và cái ý thức là những việc đó nó phải làm chứ không phải là hai đứa thì đốt nó sẽ nạnh. Tại sao Ngọc lại làm hai đứa? Dạ, quan điểm của con là hai đứa thì ví dụ như có chị có em thì nó có tâm sự nhiều cái, mà cái chuyện như là những cái chuyện mà nó khó nói với cha mẹ thì hai đứa chị em hoặc là anh em á, nó cùng tuổi xem với nhau thì nó dễ tâm sự, dễ nói chuyện. Tại sao em không nghĩ tới trường hợp là mình có thể là hóa thân thành bạn của con mình phải chơi với con? Nhưng mà mình sẽ không có hiểu được tâm lý của nó. Việc hiểu không hiểu thì mình sẽ cố gắng, vì đâu đó thì kiểu như thời gian mà con tiếp xúc với chị nó hoặc em nó thì mình vẫn có thể tiếp xúc với con. Nhưng mà tại vì em thấy là nhiều gia đình có một con rồi, khi mà cái người đó lớn lên á thì kiểu như rất là tha thiết, đúng không? Sao tại sao ra đường thì ai cũng có chị có em, có tâm sự, đi đâu cũng có chị có em, có vui. Còn sao mình có một mình thì em cũng có mấy đứa bạn nó cũng tâm sự mình rồi, ta cũng ước gì ta có đứa chị gái hay ước gì ta có đứa anh trai vậy đó, để mà cái gì được bảo vệ kiểu như vậy đó. Thì chỉ cần em thích là được. Trời ơi, cuối cùng em thích là được. Chuyện kinh tế trong gia đình thì ai quyết định? Rồi có làm dâu của không? Em á, thì ví dụ như sau này có gia đình á thì em nghĩ là kinh tế là phụ nữ là người quyết định á. Quyết định bao nhiêu phần trăm em? Dạ, quyết định tới 80%. Ai quyết định hay ai gì nó không quan trọng, bởi quan trọng sao mà người đó có thể là đủ khả năng mà cần cho tất cả những cái khoản đó, đủ quản trị tất cả những rủi ro là được. Còn chứ không quá quan trọng việc mà ai sẽ là người giữ tiền. Rồi làm dâu làm sao? Vì gia đình con thì ba mẹ thì không quá quan trọng với việc làm dâu, thì người ta thường là người ta quan ngại về vấn đề làm dâu, bởi vì là người ta sợ là mẹ chồng khó tính hoặc là anh chị khó tính. Đối với gia đình con thì ba mẹ có thể rất là thương con dâu, chỉ cần con dâu
biết yêu thương ba mẹ. Anh chị cũng có thể rất hòa đồng, chỉ cần là mình hòa đồng và mình có thể chủ động hòa đồng với anh chị. Dù cho làm dâu chăng nữa thì bạn gái cũng không có phải cô đơn trong cái vị trí là con dâu đó. Được không Ngọc? Dạ được. Tại vì con rất là sợ lấy chồng mà kiểu cảnh về làm dâu nhiều nhà rất là khó. Còn con thì cũng biết quan tâm chăm sóc, biết nấu ăn, cũng biết dọn dẹp nhà cửa, cũng biết lịch sự với yêu thương ba mẹ gì đó. Nhưng mà cũng vẫn rất là sợ, tại vì nhiều cái bộ phim trên truyền hình á, kiểu mẹ chồng nàng dâu á, thì kiểu như mình sợ, mình e ngại, mình không dám đến việc hôn nhân luôn đó. Còn đối với gia đình anh thì không có như vậy. Phim thì nó hơi quá chút xíu thôi. Không biết là Ngọc có hỏi gì cho anh không? Anh thấy em như thế nào? Em khá là dễ thương, năng động và anh nghĩ em cũng khá là thông minh. Dạ em cảm ơn. Bây giờ chúng ta gọi là thay đổi không khí xíu bằng văn hóa văn nghệ đi. Văn hóa văn nghệ đi. Đó. Anh biết hát không? Hiện tại thì anh có thể là mượn lời một bài hát để nói đến những lời anh muốn nói với em. Dạ. Nhiều ký ức chợt ùa về trong tôi, ngày tháng ấy có bao giờ yêu em, giờ mới biết chính em là quan tâm. Em có hay rằng trái tim này cần một người hiểu, cần một người nhớ. Tôi chỉ cần một người đó là em. Tôi chỉ cần một người đến bên tôi. Khi tôi nhận ra em chính là tình yêu. Có sao nè. Rồi đứng lên liền con, đáp lễ liền con. Yêu hát cũng không có hay, nhưng mà em sẽ hát tặng chương trình cái bài này. Nếu mà không hay thì đừng có chê nha. Gọi tên của anh là nắng, để em được làm mây trắng, bên anh quăng quýt mà chẳng rơi. Và khi gọi anh là mưa, chẳng thể lại gần được nữa, anh mang nắm áp đi xa. Và để giờ mình em lại bơ vơ, là vô giấc mơ rồi là chơi vơi. Mình giữa đất trời nơi nào xa xôi, mà em tối ai dẫn lối em để gần anh mãi. Em hết hơi nhưng mà dễ thương mà. Giọng ngọt ạ. Anh cũng mong muốn là anh sẽ có nhiều cơ hội được nghe em hát thêm nữa. Dạ. Trước khi hai bạn đưa ra quyết định, chúng ta sẽ nghe ý kiến người thân. Lời đầu tiên cho con xin kính chào cô chú MC, gia đình bên bạn gái cũng như các bạn khán giả xinh hài. Mình là Trinh, chị gái của Vũ. Được biết em mình có tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Mình cũng xin thay mặt gia đình thông qua chương trình tìm cho em một người bạn gái biết suy nghĩ chín chắn, biết quan tâm, lo lắng cho gia đình. Nhà mình thì cũng đông anh chị em, nhưng có mỗi Vũ là con trai thôi. Nhưng cũng em sau này sẽ hòa nhập tốt với gia đình, sống hòa đồng, yêu thương lẫn nhau. Cảm ơn chương trình. Xin chào hai vị MC, xin chào đàn trai và xin chào tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Mình tên là Thùy Nga, là chị gái của Ngọc. Hôm nay mình đã gửi clip này đến chương trình để nhắn nhủ với bạn trai một điều là: đàn trai ơi, bé Ngọc nhà mình rất là dễ thương và tốt tính, nên là nếu đàn trai cảm thấy bé Ngọc nhà mình phù hợp thì hãy nắm bắt cơ hội và hãy trân trọng bé Ngọc nhà mình nha. Bên cạnh đó là Ngọc ơi, chị muốn gửi với em một câu như thế này nè: sớm cũng được, muộn cũng được, không quan trọng là phải đúng người nha. Nếu mà hôm nay không dắt được người yêu về thì chị không cho vô cửa đâu ha. Fighting. Bye bye. Dễ thương quá. Chị trong clip lúc nãy là chị ba của anh, chị tên Trinh. Dạ. Còn chị kia là chị họ của em. Rồi bây giờ trước khi quyết định thì Vũ hãy nói những cái điều gì đó mà tận đáy lòng của mình. Anh mong muốn có cơ hội sẽ bù đắp lại những tổn thương về thiệt thòi anh đã phải chịu đựng. Bây giờ thì cả hai nhắm mắt lại để cảm nhận xem trái tim mình có đồng ý với bấm nút hay không. 1 2 3. Các cháu nó bấm hết rồi. Rồi, chúc mừng. Rồi, hai đứa mời. Chúng ta đã chính thức hẹn hò, hãy nắm tay nhau nào. Đẹp lắm. Hy vọng rằng tất cả mọi điều tốt đẹp nhất, hạnh phúc sẽ đến với hai em nha. Thì mẹ đâu thì đó, thì bất cứ mình thương vợ thì phải thương con luôn. Anh nói nha. Nơi đó thì nói thật mà. Chắc chắn nha. Nói một lời là giữ lời anh hả? Đúng anh. Anh có tật xấu gì không? Có. Tật gì anh? Nóng tánh. Rồi. Hay quên. Hay quên. Ngủ ngái. Ngủ ngái hả? Cái bụng này ngái dữ lắm. Trời, ngái là ok luôn. Cái tập thể dục khi có tuổi là tập cho nó để cũng định tập tim mạch đồ này kia đủ thứ. Cơ bản thì cũng được, không ảnh già anh chị nữa đó, thì đừng lo. Em tên Trung, sống và lớn lên ở Hồ Chí Minh, nghề nghiệp tài xế, năm nay 41 tuổi. Rồi mời chị giới thiệu. Quê quán thì Bắc Giang, sinh ra thì ở Tây Ninh,
sống và lớn lên ở Long Thành, Đồng Nai. Dạ. Hiện giờ mình đang làm công việc gì chị? Giờ bán bánh mì hamburger được 3 năm. Ủa hồi nãy anh nói hiện giờ anh đang lái xe nhưng mà nhà anh ở đâu anh? Anh ở quận 8 em. Quận 8. Chị bao nhiêu tuổi ạ? Mình năm nay là 44 tuổi ạ. 44. Anh 41. 41 tuổi gì ta? Tuổi Thìn. Tuổi Thìn. 44 tuổi gì ta? Tuổi Tý ạ. Tuổi Tý hả? Tý Thìn Hạp lắm ạ. Tý Thìn Tam Hạp. Tam Hạp. Hay rồi. Vậy là mình đã có trải qua mối tình nào chưa chị? Nói chung là cũng đổ vỡ trong hôn nhân. Dạ. Có một cháu trai 15 tuổi. Lúc mà con chị lớn bao lâu thì mình đổ vỡ chị? Lúc con mới có 2 tháng là đã chia tay rồi. Vậy là 15 năm rồi đó. Sao 15 năm mình dạ, đúng rồi ạ. Chị đóng cửa cứng ngắc luôn vậy đó hả? Rồi để anh mở cửa cho em. Thôi. Ủa vậy anh trai bên kia mình đã có mối tình nào chưa anh? Anh trải được 3 mối tình em. Dạ. Mối tình thứ nhất thì giống như là tuổi trẻ bồng bột. Dạ. Thì bồng bột quá. Thì khó bồng bột lắm. 20 năm trước anh Linh. Em nói 20 năm trước á. Mối tình thứ hai thì nó cũng được trải được cũng 10 năm. 10 năm nữa hả? Không lấy nhau sao để trục trặc anh? Thì nguyên nhân thì coi tánh hai đứa thì nó người nghĩ này người nghĩ kia nó không có hợp. Còn thứ ba nữa là hoàn cảnh. Hoàn cảnh sao anh? Thì hoàn cảnh người ta giống như là cô ấy kêu cưới thì cũng hoàn cảnh cũng không đến đáp ứng độ nhu cầu á. Nhưng túm lại là giờ mình vẫn độc thân đúng không anh? Độc thân như tính luôn. Chị bên đây lớn tuổi hơn mình anh có ngại không? Không em ơi, anh nghe cái tí là anh Thìn anh phái à. Vậy hả? Còn bản thân chị thì chị có ngại chồng tương lai mình bây giờ là nhỏ hơn mình thì nói chung nhỏ hơn một vài tuổi thì không sao, nhưng mà anh thì hiện giờ vẫn độc thân, mình đã đổ vỡ trong hôn nhân, không biết anh có ngại điều này không ạ? Không sao em ơi, anh dạng em nhiều. Không biết ông này sao mà nãy giờ nói chuyện tôi nghe tôi ấn tượng ghê nha, mà có vẻ hơi gì nó sốc tôi nha. Anh tự tin lắm, nói chung là anh cũng là một người va chạm cuộc sống rất là nhiều đúng không anh? Đúng rồi Linh. Giờ hoàn cảnh của chị là cũng 15 năm nay mình cũng chiết bóng rồi ha. Bây giờ khi mà mình mở lòng ra thì chắc chắn mình cũng phải đặt ra những cái tiêu chí cho nó chắc chắn như thế nào đó thì mình mới tiến tới đúng không chị? Dạ đúng rồi. Yêu cầu bạn trai thì cũng không có gì cao hết, chỉ là sống trách nhiệm rồi biết quan tâm đến gia đình, chia sẻ đến vợ con, vậy là được rồi. Cao thì 1m65 trở lên. Anh 1m73 lần em, nặng 80kg. Dữ gì? Được không chị? Dư chút. Dư rồi, được rồi. Được không chị? Dạ, đỡ được. phải nuôi hả Dạ. chị? Đỡ cực. Về tính tình thì như thế nào? Tính tình hả, nó vui vẻ đi, hòa đồng, đừng có nóng tính, với lại đừng có nhậu nhiều quá. Ồ, có nhậu không anh? Tận nhậu một lần, nóng tính là thỉnh thoảng. Đừng có gia trưởng nữa. Không, gia trưởng không có. Anh trai đặt ra cái mẫu chuẩn của anh là như thế nào không? Thì mẫu người vui vẻ giống như Phi Phụng diễn viên. Thì đẹp như Cát Tường là được rồi. Chị, nhưng mà 15 năm nay mình không có yêu ai hết rồi, sao hôm nay là động lực nào mình đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Là con trai đăng ký chương trình. Trời ơi. Trời ơi, con trai đi tìm chồng cho mẹ luôn hả? Trời ơi, hay quá gì ta? Để em qua em coi mặt ảnh. Chào em. Dạ, chào anh. Nhìn mặt anh có gia trưởng không? Ngó kỹ nha, mặt vàng lắm á. Cái bụng anh bự quá, anh ngồi thẳng thì đó tới 80kg là nó vậy đó, ngồi có chỗ một nhưng ngồi hoài từ sáng đến chiều vậy đó. Có tập thể dục không? Không, bởi vì nó bị vậy nè. Vậy hả? Mình có chuẩn bị gì để tiến tới hôn nhân cho anh? Thì mình chuẩn bị tinh thần rồi đó. Tinh thần nói làm gì? Ý anh hỏi là giờ mình 40 mấy tuổi rồi. Ở đâu? Đó. Ở đâu cũng được hết. Rồi. Ở đâu cũng được là sao? Thì mướn nhà cũng được, ở nhà anh cũng được, ở nhà bên vợ cũng được. Ở nhà anh là ở đâu? Đã nói quận 8 rồi mà. Ở với ai đó? Đang ở ba mẹ. Với ai nữa? Với 2 em gái. Gái lấy chồng chưa? Có chồng hết rồi. Ở chung trong nhà luôn? Ở chung luôn. Nhà bự lắm hả? Bự lắm. Hôm này vui nha. Ngang 5 vàng 16. Cũng bự ha. Rồi thí dụ giờ về ở chung rồi, còn con trai của vợ thì ở đâu? Phải hỏi người đó chứ sao không biết. Anh là trụ cột trong gia đình. Thì trụ cột thì mẹ ở đâu thì đó, thì bất cứ mình thương vợ thì phải thương con luôn. Này anh nói nha. Nơi đó thì nói thật mà. Chắc chắn nha. Ông nói một lời là giữ lời anh hả? Đúng anh. Anh có tật xấu gì không? Có. Tật gì anh? Nóng tánh. Hay quên. Hay quên. Ngủ ngái. Ngủ ngái hả? Ủa, cái bụng này chắc ngái dữ lắm. Trời, ngái là bảo kê luôn. Đâu rồi. Cái chứ tập thể dục đi, có tuổi rồi tập cho nó để thì cũng định tập tim mạch đồ này kia đủ thứ hết. Cơ bản thì cũng được không? Ảnh già hơn chị nữa đó, đi đừng lo.
Dạ. Già lắm. Thời gian dày xéo bên trên mặt dữ lắm rồi. Coi đàn gái thế nào nha thầy ha. Dạ, chào Nguyên Linh. Bây giờ chị là chị ở với ai? Cũng ở chung với mẹ với con trai. Con trai. Nếu mà bắt rể luôn cũng được không? Bắt rể thì cũng được. Cũng được. Rồi làm dâu được không? Làm dâu thì cũng được. Cũng được. Thôi bên đây gì cũng dễ hả Linh? Cũng dễ lắm. Hôm nay anh có đi với người thân không anh? Anh có đi với 2 đứa em gái với lại đứa bạn. Lần nói đầu tiên xin chào anh Hoàng Linh, chị Cát Tường. Rồi chào bạn. Và chào quý vị khán giả trong trường quay ngày hôm nay. Rồi bạn có thể nói một xíu là anh mình sao tới giờ này mà chưa có lập gia đình nữa? Anh hai cũng bị khó tánh. Dạ. Khó là khó sao em? Em út làm sai anh mới la thôi. Ảnh gì đúng nhà mà. có vui vẻ không? Dạ vui ạ. Bạn thấy chị bên này như thế nào? Em cũng thấy được. Cũng chững chạc. Còn mà giờ đối với anh hai em thì em không biết, để cho anh chị về tìm hiểu với nhau. Nói chung là mình cũng đồng ý tán thành ủng hộ cho Dạ. anh chị ha. Rồi dạ chị hôm nay chị có đi với ai không? Đi với mẹ với con trai với bạn. Có con trai đi theo luôn ha. Dạ. Dạ chào bác. Trước tiên tôi xin chào hai cháu Cát Tường và Huyền Linh. Dạ chào bà. Ngày hôm nay cũng như là hai cháu dạ. Ông Mai bà Mối dạ. Đã tạo điều kiện cho con gái tôi là Hồng Trang chút nữa để được gặp gỡ. Cậu gì tôi không có nghe. Dạ tên con Linh rõ. Trung, con chào bác. Và tôi mong rằng sau lần gặp gỡ, hai người cũng tạo cơ hội cho nhau để có những buổi hẹn hò đầy lãng mạn và thú vị. Trời ơi, hay quá, hay luôn. Và tôi cũng mong rằng mọi điều tốt đẹp sẽ đến với hai người trong tương lai. Dạ con cảm ơn. Mà Hồng Trang mẹ thấy cái cậu Trung bên đây thì cũng hoạt bát vui vẻ, ngoại hình thì cũng được. Thì hai người cũng nên tạo cho nhau một, đầu tiên là một buổi xem phim thật là lãng mạn và vui vẻ, rồi sau đó chuyện gì sẽ đến nó sẽ đến. Dạ. Rồi con trai dễ thương quá, đăng ký cho mẹ tham gia chương trình luôn ha. Dạ. Rồi con nhận xét như thế nào? Con thì con không dám đánh giá gì về chú, con chỉ mong là nếu chú và mẹ con tiến tới được với nhau thì nửa đoạn đường còn lại của mẹ con mong là sẽ được vui vẻ và hạnh phúc. Con thưa bác, thì nãy giờ bác nói chuyện con rất là thích, rất là vui. Thì con mong là trân trọng những gì bác nói này sẽ thành hiện thực. Con cảm ơn bác. Rồi nói chuyện với con trai nữa. Nãy giờ chú nghe con nói thì con có nhận xét cho mẹ nghe. Thì cách coi nhìn bề ngoài sao thì con cứ nói cho mẹ biết. Cứ nói không sao hết. Mẹ chú bên đây thì cũng nhìn thấy cũng vui vẻ, dễ thương. Cái vui là chú vui rồi đó. Chú lúc nào cũng vui hết đó. Dạ. Chú có chắc là sau này chú sẽ thương và quan tâm cho mẹ con và con không? Tại lúc đầu chú vô chú nói rồi, nói chú thương mẹ con sẽ thương con. Dạ. Chú nói ngắn gọn đơn giản vậy thôi. Dạ vậy thì con cảm ơn chú. Hay quá, xúc động quá. Mình nghe mình rất là cảm động về lời nói của bác gái dưới ha. Thôi nếu mà nhìn mà mình thấy tâm đầu ý hợp đó thì chăm sóc lẫn nhau cái quãng đường còn lại anh nhé. Cảm ơn Linh. Rồi kéo màn lên đi. Kéo màn lên. Rồi kéo bức màn lên, em thấy anh nhìn anh sao? Dạ thì cũng như tưởng tượng của em ạ. Anh nhận xét cho em thế nào à? Thì em khuôn mặt nhìn có hậu. Thì có bé Bi cũng 15 tuổi rồi. Lời đúng không tôi? Lời lời đó vô thấy chưa mắt thấy lời nữa thấy không? Thì thấy em cười tươi, tuổi thì cũng hạp nữa, thấy cũng có lý. Thôi con đi. Đó lên. Mẹ vợ tương lai cũng tôi tí nữa, trời về quá hạp luôn. Bây giờ anh nói chuyện với chị á, anh thấy cái trái tim mình nó có rung động gì không? Nó cũng hơi có rồi đúng không? Có chị? Dạ thì cũng thấy đập mạnh.
Đập mạnh luôn, đập mạnh hơn em rồi đó. Thì em phái rồi. Những cái gì anh hứa là anh phải thực hiện được. Anh nói trước hàng triệu người đấy. Đúng nha. Thì em nói thì cái gì đó mới có cái duyên là em phải nắm bắt. Anh bắt tay tôi cái nữa coi. Tuyệt vời. Để tay em nút bóng. Suy nghĩ thật kỹ nha anh chị. Dưới là có mẹ, có con trai, có gia đình, có em gái của mình. Tất cả mọi người đang chứng kiến giây phút này rất là thiêng liêng và rất là quan trọng. 1 2 3. Hết thời gian. Anh nắm tay chị đi. Nắm tay nào. Trừ khi người đàn ông ta này kia thôi chứ, đúng không? Phụ nữ ta kính chuyên lắm. Gái. Dạ. Thích một mẫu người đàn ông lý tưởng thế nào? Như chú Quyền Linh. Như chú hả? Dạ. Đẹp hơn chú thì sao con? Chú Quyền Linh cũng đi phải. Mà đây đẹp Nhưng mà người ta đẹp hơn chú thì sao? Càng tốt. Da người ta trắng hơn chú thì sao? Không, mà con không thích con trai da trắng lắm. Bắt đầu đi em trai. Dạ, lời đầu tiên con xin gửi lời chúc sức khỏe và lời chào thân ái đến chú Quyền Linh và cô Hồng Vân, cùng toàn thể quý vị khán giả trong trường quay ạ. Chào bạn nữ dễ thương phía bên kia ạ. Dạ, con xin được phép tự giới thiệu, con họ tên là Nguyễn Hữu Toàn. Dạ, con sinh năm 1996, năm nay con 25 tuổi ạ. Hiện tại con đang sinh sống và làm việc ở tỉnh Bình Dương ạ. Con làm gì? Dạ, con là một kỹ sư cơ khí ạ. Dạ, ở công ty của con thì chuyên sản xuất các linh kiện cơ khí chính xác. Cơ khí tức là con cụ thể con làm gì Toàn? Dạ, các linh kiện cơ khí ở trong các chi tiết máy hay là trong các vỏ điện thoại đâu ạ. Dạ. Thì kỹ sư cơ khí đó. Dạ. Rồi kỹ sư cơ khí tên Toàn ở Bình Dương. Rồi. 26 tuổi. Rồi. Mời nhà gái. Con không run con, nắm tay cái này truyền năng lượng. Rồi, con nói lớn lên coi nè. Dạ. Lời đầu tiên con xin gửi lời chào đến cô Hồng Vân, chú Quyền Linh và bạn nam bên kia. Con tên là Phạm Như Quỳnh. Con năm nay 24 tuổi, hiện tại con đang làm nhân viên văn phòng ở Hồ Chí Minh. Nhân viên văn phòng Dạ. ở Hồ Chí Minh. Dạ đúng rồi. Nhưng mà con làm ở quận mấy? Dạ hiện tại con đang làm ở quận 3. Quận 3 còn con ở quận mấy? Dạ ở Tân Bình ạ. Ở Tân Bình, Tân Bình về Bình Dương có xa không nhỉ? Chắc cũng đi đường tắt không có xa. Không xa. Đi đường Củ Chi á ha. Dạ. Đi qua cầu gì đó. Cầu Rạch cầu, Tra. Cầu Cường gì đó. Phú Cường. Phú Cường. Dạ. Đúng rồi. Mình có điểm mạnh điểm yếu gì nói cho nhà gái biết luôn đi. Dạ thì điểm mạnh của con thì theo mọi người nhận xét con là một người vui vẻ, hòa đồng, biết quan tâm và giúp đỡ mọi người. Con thì không biết hút thuốc, rượu chè hay là cờ bạc. Thì đôi khi thì con chỉ uống vài ly để xã giao thôi ạ. Vậy là tốt rồi. Vậy điểm mạnh, còn điểm yếu? Dạ điểm yếu của con thì con hơi ít nói. Dạ với hay quên nữa. Có hay quên. Kỹ sư hay quên là mệt lắm à. Dạ. Rồi con cũng rất là nhát gái. Nhát gái hả? Thì đôi khi thì con cũng suy diễn thái quá nữa. Suy diễn thái quá là sao? Suy diễn, con bị suy diễn Suy hả? diễn thái quá là sao? Dạ ví dụ như là khi mà con gọi điện hay nhắn tin cho ai á mà con không thấy họ trả lời thì con suy nghĩ là không biết là người họ có ghét mình không, rồi có thù mình không? họ như thế nào để với mình mà họ không nghe điện thoại. Chắc là qua họ giận mình lắm này kia đúng không? Dạ. Rồi mai mốt có người yêu á, rồi là con lại nghĩ là hay là cổ đi với người nào này kia nọ hay sao? Dạ đúng mà. Đâu quay qua đây cô coi coi nè, cô coi coi hai bên. Trời ơi đẹp trai sáng láng. Bây giờ ra đây tôi nói sao? Đi ra đây. Ra đây. Nay không có hòa bình với ông được, cái nay gì? bắt buộc phải gây lộn nha. Là gì? Thì trách tôi muốn gây với ông vậy đó. Ủa tự nhiên kêu gây vậy? Thích vậy Tôi đó. đang làm mai làm mối gây gì trời? Tôi thích vậy đó được không? Đàn trai tôi đang ngon lành tự nhiên. Ủa đàn gái tôi không ngon à? Đàn Đâu? gái con nói điểm mạnh điểm yếu của mình Con đi chào con. chú Quyền Linh. Trời ơi, nó xinh quá Dạ, nè. Đó, giờ con nói điểm mạnh điểm yếu của mình đi Dạ, con. điểm mạnh của con là người có lập trường vững vàng, độc lập, hòa đồng vui vẻ. Điểm yếu là gì nè? Điểm yếu chắc là cũng giống bạn em bên kia là ít nói. Ít nói. Không, con hai có bạn suy không ít diễn nói không? đâu. Bạn kia cái điểm yếu nhất của bạn là bạn suy diễn á, con có suy diễn không? Dạ chắc cũng hơi. Trời ơi, hai đứa cùng suy diễn. Linh ơi, Mệt lắm á. mệt lắm luôn. Hai đứa suy diễn mệt lắm. Cái nào mà quơ gọi điện thoại mà không nghe đó, bắt đầu là không biết ông làm gì, ông đi với ai đây, không biết ông nghe. Còn cái người mà thấy gọi hoài nó, bà cái gì đó gọi gì đây,
có vấn đề gì đây không? Rồi lúc đó căng lắm luôn á. Căng thẳng nha. Rồi bớt cái suy diễn đi nha. Đúng rồi, hai Rồi. đứa đều phải bỏ cái đó đi. Nói chung là bữa nay đàn trai cũng là trai tài gái sắc nha. Đúng, chính xác là trai tài gái đúng sắc. rồi. Tôi phấn khởi rồi đó. Phấn khởi nha. Nhìn sống mũi nhà gái thôi tôi hết hồn hết vía rồi. Nó đã sao đâu. Nhìn gái dáng vẻ thon thả gì đâu. Mẹ bỏ cái chữ thon thả đi. Đây đi, xích này. Mình tập thể dục thể thao sao mà nó Thon thả xong là qua chữ mập đó mọi người. Bực mình. ý là muốn mà mối đẹp thôi, thấy không? Ráng tập chút xíu cho nó thon thả này kia. Tập được, tao đã tập rồi. Tập Tập đi. không được. Bữa nào theo tôi tập đi. Nó không xuống. Không xuống luôn. Cỡ Ráng, nào cũng ráng cho nó xuống đi mà cho nó đẹp. Thôi nín đi. Nói nghe nè con. Dạ. Con thích cái người con gái đi bên cạnh cuộc đời của mình có một cái dáng vẻ như thế nào, tính tình ra làm sao? Dạ thì con thích một người có cái ngoại hình là cân đối. Dạ. Cao trên 1m52 là đủ rồi. Có luôn hả? Nói chuyện dễ thương. Dư sức luôn. 3m55 lận ông ơi. Dạ. Cô ấy vui vẻ, hòa đồng, biết quan tâm người khác. Dạ. Ngoại hình, cái mặt mũi thì sao? Nhìn trên khuôn mặt của một người con gái là con thích nhất là nhìn ở đâu? Mắt, Dạ. mũi, miệng. Con thích nhất là nhìn đôi mắt. Đôi mắt. Dạ. Đôi mắt là tóc. Tóc. Dạ. Vậy là con muốn tóc dài hay tóc ngắn hay tóc quăn hay là tóc thẳng? Dạ. Tóc hơi dài. Hơi dài. Thẳng hay quăn nè? Dạ. Hỏi gì kỹ vậy? Hỏi gì tới quăng thẳng kệ tôi. Tôi muốn thấy tóc là dạ được tóc rồi. dài là được rồi. Tóc dài là được rồi. Dạ. Tại vì tóc dài mà thẳng nó sẽ đẹp hơn là tóc dài mà quăn, tại tóc dài quăn thì tóc sẽ bự lắm, xù ra lắm. Xù nó có đẹp của xù chứ. Thì bây giờ ta đừng hỏi nè. Ta thích tóc là được rồi mà mối làm khó quá. Tôi đâu làm khó đâu, tôi đang hỏi bên đây để tôi coi bên đây đáp ứng được bao nhiêu % mà. Dáng dốc làm sao? Phụ nữ thích dáng dốc làm sao? Nín đi. Cô nghe đủ rồi, cô nghe Dạ. đủ rồi nha. Rồi. Tính tình là nãy nói rồi phải không? Dạ. Rồi. Con ghét nhất cái gì ở người phụ nữ nè? Dạ con thì không thích tính gì nè? lừa dối, tính lăng nhăng. Dạ. Rồi Hết rồi phải không? dạ thì con chỉ muốn là khi mà quen thì cô ấy biết chăm sóc gia đình. Dạ. Biết nấu ăn nữa thì càng tốt. Có lăng nhăng, có lừa dối không? Chắc không có đâu. Chắc chắn là không. Ai đi hỏi Chắc vậy? chắn là không, đúng không? Phụ nữ ai lăng nhăng lừa dối, trừ khi người đàn ông người ta này kia thôi chứ, đúng không? Phụ nữ người ta chính chuyên lắm. Nè, gái. Dạ. Thích một mẫu người đàn ông lý tưởng như thế nào? Như chú Quyền Linh. Như chú hả? Dạ. Đẹp hơn chú thì sao con? Chú Quyền Linh cũng đi mà. Bên đây đẹp Nhưng hơn mà chú. người ta đẹp hơn chú thì sao? Càng tốt. Da người ta trắng hơn chú thì sao? Không, mà con không thích con trai da trắng lắm. Thấy chưa? Thấy chưa? Trời ơi, hồi xưa chú cũng từng là Hot boy. được lắm à, phải không? Bây giờ lớn tuổi thì nó cũng già cả, Dạ. nó cũng xấu xí. Chú Quyền Linh giống y chang như ba con á, là một người đàn ông của gia đình. Dạ, Dạ. rồi, cảm ơn con. Con không thích điều gì ở đàn ông nè? Nói chung là người của gia đình, sau giờ làm thì anh có thể về nhà phụ giúp con nấu cơm. Dạ. Thích nấu cơm. Dạ. Có phụ nấu cơm được không? Dạ được, con cũng có biết nấu chút phụ giúp việc nhà. Rồi, dạ, được rồi. sẵn sàng chia sẻ với bạn nữ trong công việc gia đình. Linh biết nấu cơm không? Hả? Linh biết nấu cơm. Trời, vậy ẹt, nấu cơm không biết bỏ. Vậy hả? Đổ gạo vô, đổ nước, bấm điện. Chính Khách là xong. đơn Rồi giản. ăn Linh biết nấu mấy món. Hồi xưa ta nấu bếp củi ha, rồi nấu bếp trấu ha, rồi nấu bếp than ha, rồi nấu bằng lá dừa, nấu bằng rơm, ta nấu đủ thứ. Cơm ăn ngon lành, chỉ hơi mùi khét chút xíu. Rồi, hôm nay con đi với ai vậy? Dạ, hôm nay con có tới với bạn đồng nghiệp cùng cơ quan của con. Rồi, xin mời. Tôi hỏi chút xíu về đàn gái nữa. Dạ. Đàn gái xinh đẹp quá, có mấy mối tình nè? Dạ, con từng trải qua 2 mối tình. 2 mối rồi hả? Dạ. 2 mối à? Dài Là năm nay không? 24 tuổi á. Dạ. 2 mối vậy là cái mối dài nhất là mấy năm? Chắc là 1 năm con. 1 năm hả? Dạ. Là mới đây chia tay lâu chưa con? Dạ, cùng cách đây 1 năm. Chia tay cách đây 1 năm. Dạ. Có sâu đậm lắm không? Con nghĩ chắc là không có sâu đậm lắm, tại vì anh chắc là hai bên chưa có thật sự hiểu nhau, nên là tụi con quen một thời gian thì hai bên im lặng, thì sau 1 tháng thì anh lại có người mới. Dạ. Vậy mới im lặng tháng thôi có người mới rồi hả? Kỳ lạ thì mấy mối tình này. Dạ, chú hỏi thì con cũng hay hoặc là con chưa có trải qua mối tình nào hết à.
Chưa có luôn hả? Dạ. Thì thời đi học thì con chỉ có thích hai bạn, do tính con hơi nhát con cũng không có nói ra. Thôi, con nắm tay bạn gái chưa? Dạ chưa, chỉ nhìn từ xa. Vậy là chưa có nụ hôn đầu tiên nào phải không? Dạ chưa. Trời, nhát dữ vậy trời. Vậy là con sao? Con có nụ hôn đầu tiên chưa? Dạ có rồi. Có rồi, vậy là con phải là người hướng dẫn đó. Trách nhiệm của con nặng nề lắm đó nghe. Rồi, đề nghị đàn trai là cái này mạnh mẽ lên chút xíu nha. Dạ. Có nụ hôn đầu tiên trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò nha. Cố gắng lên. Rồi hôm nay xin mời nhà gái có nhà gái đi với ai? Đi với bạn bè đúng không? Bạn bè hả? Alo đi con, alo đi, alo. Hello. Rồi. Dạ con chào chú Viền Linh, cô Hồng Vân. Bạn chào hai bác. Con tên là Thị á, thì con là đồng nghiệp của bạn Quỳnh. Thì hôm nay là con đến đưa cổ vũ tinh thần cho bạn Quỳnh. Thì con thấy là anh bên này thì anh cũng hiền lành nhưng mà anh hơi nhút nhát, thì bạn Quỳnh em cũng hơi nhút nhát. Thì em không biết là khi mà trong quá trình tìm hiểu ấy thì em mong là anh chủ động hơn một tí. Thế là bạn em nó cũng hiền lắm. Rồi, dạ em cũng muốn là cho hai anh với bạn em thì có một cơ hội tìm hiểu nhau. Dạ. Không chủ động mới chưa có người yêu ế tới giờ đó. Rồi em Dạ. đi với ai? Dạ hôm nay em đi với ba mẹ chị và các anh chị đồng nghiệp cả nhà luôn ha. Trời, một Rồi đại chào gia nhà đình trai. Dạ, Rồi xin mời chú có vài ý kiến chú. Kính thưa chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, kính thưa MC Quyền Linh, kính thưa MC Hồng Vân. Dạ em xin chào. Thì tôi xin tự giới thiệu, tôi là cha của cháu Nguyễn Hữu Toàn. Thì hôm nay đến dự thì gồm có cha mẹ và chị và các bạn của Hữu Toàn. Thì đứng về góc độ nhận xét á, thì cháu Toàn ở nhà rất là hiền. Nói chung là cháu ngoài giờ là làm việc á, thì về nhà chỉ là tìm hiểu trên cái máy tính những cái công việc của cháu. Rồi ngoài ra thì cháu cũng có phụ giúp gia đình công việc ở nhà. Rồi về cái góc độ mà nhận xét của cháu Quỳnh bên đây á, thì nói chung cái tiêu chuẩn của hai cháu đưa ra thì nó cũng gần như là tương đồng, gần như là giống nhau. Thì sắp tới đây thì cũng muốn là chương trình là hai cháu cũng tạo điều kiện để mà quen biết nhau. Xin nói. Rồi cảm ơn chú nhiều nha. Cảm ơn chú. Thôi bây giờ mình mở rào cho hai kẻ gặp mặt đi. Coi như thế nào nha. Mở rào. Mạnh mẽ lên Toàn, chủ động lên nào. Tấn công. Bắt đầu đi Toàn. Chào em ạ. Hôm nay lần đầu tiên gặp em thì anh cũng có món quà để tặng em. Đây là một đóa hoa lavender. Đóa hoa này nó cũng tượng trưng cho cái tình cảm của anh, nó rất là nhẹ nhàng và ấm áp. Anh hy vọng là nó sẽ giúp em có cái tinh thần thật là thoải mái và thư giãn sau những giờ làm việc căng thẳng. Dạ, em cảm ơn anh. Nói rất là hay luôn, mặc dù là chưa có người yêu. Anh gửi em. Dạ. Thì em cũng có một món quà, đó là một quyển sách mà em rất là tâm đắc. Thì em có ghi một vài câu mà em tâm đắc ở trong cuốn sách. Thì anh có thể... anh xin phép đọc ạ. Dạ đúng rồi, đọc đi. Đâu đưa cái bông lavender đây. Để đây, để đây. Ôi, nhẹ nhàng và ấm áp. Ở đây. Dạ. Dạ con xin phép ạ. Theo trích dẫn thì hãy nhớ cách duy nhất để có thể tìm thấy hạnh phúc là đừng mong đợi được biết ơn, mà hãy cứ cho đi và vui hưởng niềm hạnh phúc từ việc làm ơn ấy. Làm gì có đau khổ nào mãi không dứt được, làm gì có cảm xúc tiêu cực nào mà không thể nguôi được. Nếu bạn mất đi một điều gì đó, ông trời nhất định sẽ bù đắp khoảng trống cho bạn. Vì cuộc sống này có quy luật bù trừ mà. Đừng bi quan, chúng ta rồi sẽ hạnh phúc. Cuộc đời này giống như một cuốn sách vậy, nó có thể ngắn nhưng nhất định phải hay. Dạ. Rất là hay, cảm ơn. Dạ, không biết là anh đã đọc cuốn sách này chưa? Mình thì rất thích những cuốn sách mà bestseller vậy, mà mình thì chưa đọc cái cuốn này. Dạ. Mình Anh rất chứ dạ, là cảm sao ơn. Con hơn người ta 2 tuổi mà mắc gì con phải mầm mình, con xưng anh. Dạ. Tại con thấy xưng mình nó ấm áp. Anh đi cái level mình nó cái kèo trên hơn con. Anh xin cảm ơn em. Dạ, em cũng vậy, cảm ơn anh nhiều. Rồi, mời hai bạn về ghế rồi chúng ta trò chuyện đi. Đối diện nhau. Đi cưng. Dạ. Đối diện đi con. Đó, cảm nhận về nhau thế nào?
Chào em. Dạ. Cho anh xin phép được hỏi em trước nhé. Dạ. Em khi mà em hồi nãy em nghe anh nói chuyện đấy, rồi em gặp anh thì em có suy nghĩ như thế nào về anh? Em thấy anh cũng giống như mẫu người mà em mong muốn. Dạ. Thì hồi nãy thì anh có nghe em nói là em không thích người con trai da trắng cho lắm. Dạ. Thì anh nghĩ là trắng thì có lẽ là nó khó đó, còn đen thì chắc anh nghĩ là dễ lắm. Dạ. Dạ. Thì em thấy con trai da hơi ngăm ngăm thì nó có chút mạnh mẽ hơn là da dạ. Con hỏi đi, nếu vậy giờ á em có cần anh phải đi phơi nắng hay không? Con hỏi đi. Vậy em có muốn anh là phơi nắng cho đen bớt không? Em nghĩ da trắng như anh á thì ra nắng thì sau một thời gian nó cũng trắng lại à. Kiểu như nó nhanh trắng lại á. Tại vì lúc trước thì em còn có một bạn nam thì có học cùng chung lớp á, thì bạn đó da cũng rất là trắng, nhưng mà bạn đó ra nắng thì da nó còn trắng. Dạ. Ý bạn nói là da trắng quá chứ không thử bọt một tí ngâm đen chút, mạnh mẽ chút hả? Dạ. Hồi đó con cũng đen á, mà tại vì hồi vô làm công ty trong văn phòng á nhiều á thì nó lại trắng lại. Bạn này đâu có trắng lắm đâu, con chỉ trắng so với chú Quyền Linh thôi. Còn con thử đứng gần cô coi làm gì có cửa, không có. Da này là ok rồi. Thôi kệ mấy người nặng ký nói chuyện đi con. Chứ chú Quyền Linh là hơi bị đen, đó là cái góc nhìn của cô, con hiểu không? Da đó là được rồi, ok, đâu có trắng lắm đâu, da đẹp mình. Thôi tập trung cho hai đứa nó đi, nói thì chuyện đó riêng thì hoài. nói vậy đó. Tập trung hai đứa nó, hai đứa nhỏ bắt đầu tiếp tục. Thì không biết là hiện tại anh đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương không ạ? Đúng rồi, anh sinh ra ở Bình Dương luôn và hiện tại anh đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương. Dạ. Em thì hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Hồ Chí Minh. Em ở Tân Bình, em làm ở quận 3. Thì không biết em làm ở quận 3 à? Dạ, anh có cô ở quận 3 đấy, ngay đường Bàn Cờ. Dạ. Không biết là cô anh ở đường nào? Anh ở gần ngay chợ Bàn Cờ luôn á, Nguyễn Thiện Thuật. Thì khoảng vài tuần là anh xuống dưới nhà cô à. Vậy là anh có thể qua gặp em được đấy. Dạ. Rồi, bây giờ là mình hẹn hò thế nào, tuần mấy lần gì đó. Dạ. Trao đổi đi. Thì không biết là anh ở Bình Dương đó thì một tuần anh có thể xuống Hồ Chí Minh mấy lần? Bình Dương với thành phố thì cũng gần, anh có thể là xuống gặp em 2-3 lần gì đấy. Còn ngoài ra thì khi nào em cần thì anh sẵn sàng có mặt thôi. Chứ không phải khoảng cách không phải là vấn đề đấy với anh. Dạ. Nếu như muốn thì mình sẽ có cách. Dạ. Nếu như sau này hai đứa đến với nhau thì chúng ta sẽ phát triển kinh tế thế nào, ở đâu, thử coi. Hoạch định tương lai. Không biết là em có muốn về Bình Dương mình làm việc và sinh sống không? Nếu mà em và anh tìm hiểu thì sau một thời gian nếu mà tình yêu đủ lớn thì em sẽ đồng ý về Bình Dương. Dạ. Trời, Bình Dương bây giờ phát triển lắm con ơi. Chuẩn bị lên thành phố đó. Bình Dương giờ đẹp lắm luôn. Bữa cô mới xuống quay cô hết hồn luôn. Đất dưới mắt lắm á. Rồi, bây giờ nè, tiếp tục nữa. Bây giờ mình hỏi bạn gái coi khoảng bao lâu thì tụi mình có thể bước tới tương lai kết hôn đó. Rồi kết hôn xong thì tiền bạc ai giữ, rồi sinh con trai sinh con gái, quan điểm của mỗi người đó, trao đổi đi. Không biết là em dự định là khoảng bao lâu nữa mình sẽ lập gia đình không? Dự định của em thì tầm 1 đến 2 năm nữa. Nó cũng trùng với dự định của anh. Tiếp tục, quan điểm của em về con cái. Theo anh, quan điểm tình yêu của anh là gì? Quan điểm của anh thì về tình yêu thì khi mà hai người mà xảy ra cái vấn đề mâu thuẫn gì đó thì anh muốn là cả hai sẽ cùng nhau giải quyết, chứ không phải là trách móc hay là đổ lỗi lẫn nhau. Vì anh tin rằng là không có ai là hoàn hảo cả. Thì sẽ không phải là yêu nhau chỉ thích những cái mà ưu điểm của nhau, mà chúng ta phải biết chấp nhận những cái khuyết điểm và cùng nhau vì nhau mà chúng ta khắc phục những cái khuyết điểm đấy để làm sao cho chính mình ngày càng tốt hơn. Phiên bản của mình ngày mai phải tốt hơn ngày hôm nay và trong quá khứ. Bây giờ hai đứa khuyết điểm nhất là cái suy diễn đó, cả hai cùng suy diễn luôn á. Dạ, chắc lấy đọc chị đọc. Lấy đọc chị đọc hả? Anh cho em hỏi là anh có hay ghen không? Chừng nào mà để anh suy diễn thì anh mới ghen thôi. Anh thì cũng không ghen lắm đâu. Hỏi ngược lại đi, em có ghen không? Còn em như thế nào em? Dạ.
Thì nếu mà anh đủ tin tưởng, anh nói chung là cách thể hiện của anh làm cho em đủ tin tưởng thì chắc là không có ghen nữa. Rồi bây giờ Toàn bước tới nắm tay bạn gái nha, hát tặng một bài hát nào đó thật tình cảm nào. Dạ. Dạ. Thì hôm nay anh cũng có món quà, một bài hát tặng em và mọi người trường quay. Dạ. Đó là bài Nắm Lấy Tay Anh ha. Dạ. Ngày ta sánh đôi, hạnh phúc nói cười, chỉ mong thế thôi đến tầng cuối cùng. Từng giây phút trôi, ánh mắt sáng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn đời này đã mang em về bên mình để rồi. Mỗi sớm mai khi thức dậy, em nói rằng em yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi tròn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt và giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi tròn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Bạn gái đáp lại đi. Dạ, hôm nay con đến đây thì con cũng có một bài hát được xin tặng anh với lại cô chú Huyền Linh. Đó là bài Nếu Được Lựa Chọn. Nếu bây giờ được lựa chọn một lần nữa, thì chắc có lẽ vẫn yêu anh như ngày xưa. Nếu bây giờ quên mất. Nói chung là hai đứa hợp nhau vì chuyện hát hò. Bây giờ Toàn nhìn thẳng vào mắt bạn gái, nói một câu gì đó tận đáy lòng của mình về cuộc nói chuyện ngày hôm nay và mong muốn điều gì. Tuy đây là lần đầu tiên anh gặp em, nhưng là đó cũng là do cơ duyên. Thì anh hy vọng anh và em sẽ cho nhau một cơ hội để tìm hiểu và lắng nghe nhiều hơn, và đồng hành với nhau qua những cái chặng đường khó khăn ở phía trước. Thì anh tin rằng là đi qua những ngày mưa chúng ta mới yêu thêm những ngày nắng này. Thì giống như anh nói thì em với anh đến đây cũng là một cơ duyên. Thì mình cứ cho nhau một cơ hội nào đó để cùng tìm hiểu. Nếu về lâu về dài, nếu mà được thì chúng ta sẽ cùng tiến tới hôn nhân. Rồi, về ghế ngồi đi các bạn. Rồi, đây con. Dạ. Có nhắn nhủ nháy nhó bấm nút không giờ? Để tay vào nút bấm và đưa ra quyết định cuối cùng. Đó, nút ở đâu vậy tay chú? trái hả Toàn? Ngồi sâu vô trong, để tay đây. Để tay lên trên đây nè. Nó sẽ dễ hơn ngồi sát vô. Đó. Hạ người xuống. Đó. Sau 3 tiếng đếm, chúng ta sẽ đưa ra quyết định. 1 2 3. Trời ơi, nó bấm đồng điệu luôn. Bấm rất đều với nhau. Trái tim cùng đỏ ao luôn. Trời ơi. Chính thức các bạn đang hẹn hò với nhau. Nắm tay đi con. Đó, bây giờ coi như hôm nay là có gia đình của bạn gái đang xem chương trình ha. Mình xin phép gia đình bạn gái với gia đình của mình, hai bác với ba mẹ cho tụi con hẹn hò với nhau và hứa với người lớn những gì đi. Đúng rồi, với lại xin luôn nụ hôn đầu tiên của bạn này. Rồi, con phải cảm nhận nha. Cảm nhận nha. Xin nhìn ống kính kìa, gia đình của bạn gái đang xem đó. Dạ, kính chào hai bên gia đình ạ. Thì con xin hứa là sẽ quan tâm và chăm sóc bạn em bằng tất cả trái tim và trách nhiệm. Rồi. Hôn luôn con, đã xin rồi là hôn luôn. Dạ, con xin phép. Hôn đầu tiên đó, từ từ đi, không được. Đúng rồi, hôn lẹ quá, đầu tiên mà vậy là từ không từ ấn tượng. Từ từ nha, hôn đầu tiên nó phải ấn tượng. Để hôn lại hả? Hôn lại, lâu lâu nha, để từ từ, rồi để vô, để nguyên nha, để nguyên, hít vô, làm lại coi chứ được con, trời ơi. Chủ động vô, chủ động vô nãy gái nó không chủ động. Có cái cặp kia, cái bạn nam á, bạn rất là khôn nha. Tại vì hôn bên đây hai cái micro nó đụng á, không có đụng được cái bản dòng bên đây. Đó. Cái bên đây không có dính micro. Qua bên đó nụ hôn đầu tiên nó phải ấn tượng. Không phải ấn tượng là không được đó. Cô nói vậy mà con còn chưa hiểu nữa. Đó, dòng bên đây. Rồi đó, hôn đi. Dạ.
Trời, nghe rồi đó. Nghe cái chốc. Dễ thương lắm. Cặp đôi này với sự hỗ trợ của hai bên gia đình á, hy vọng rằng hai đứa sẽ cố gắng chăm sóc mối tình này cho nó đẹp nha. Dạ. Và đi đến một kết quả tốt đẹp. Chúc mọi điều tốt đẹp nhất, hạnh phúc nhất nha. Dạ con cảm ơn chú, cảm ơn cô, cảm ơn khán giả. Đây, đi Bình Dương Trời chơi. ơi, đi Bình Dương. Thấy cái nón con màu cảm ơn hồng, chú. cái nón dành cho con trai. Dạ quá con cảm ơn. Đây là thẻ Diamond, hệ thống Fitness Yoga để tập yoga rồi đó ha. Dạ. Rồi, con ơi, son môi Yurika của con nè, Dạ, 5 màu. Con cảm ơn Son cô. lì rất đẹp. Và đó là món quà của thép Vina QA tặng cho bạn nữ. Còn nếu như tụi con đăng ký kết hôn thì sẽ có một món quà trị giá 20 triệu đồng của thép Vina QA tặng cho tụi con nha. Con cảm ơn. Quyển sách của Dạ. bạn trai, quận gánh lo đi mà vui sống ha. Trời ơi, còn cái này á, hoa lavender là chứng tỏ một tình yêu ấm áp và gì nó quên con nói câu gì. Ấm áp và nhẹ nhàng. Nhẹ nhàng và ấm áp. Hãy đi đến nơi nào đó mình thích để trò chuyện cùng nhau, để hiểu nhau, để yêu nhau nhiều hơn. Cảm ơn các bạn. Dạ, xin cảm ơn. Dạ con cảm ơn. Tụi con đến đây. Dạ. Con Đi con đi đi. Đây đi đây con đi đây qua chào ba mẹ một cái nè. Với mấy chị một cái nè. Đó, rồi mình đây. Chào ba mẹ, chào các chị cái đi. Rồi, xong đó mình quay ngược lại cái mình quay đằng sau quay con. Quay đằng sau quay cái mình ra cửa luôn. Giờ nó rối không biết đi đâu luôn rồi. Con dắt đi, con dắt bạn đi. Đúng rồi. Nhớ chăm sóc bạn gái nha. Mặc dù chưa yêu lần nào. Đây đi đây. Đó, cưng ghê không? Dạ thì em chỉ yêu cầu bên chàng trai là thì có công việc nghề nghiệp ổn định hay là định hướng nghề nghiệp ổn định ở Sài Gòn. Rồi, vậy đi. Nghe chưa em? Dạ nghe. Rồi Điên ha. Tôi coi con chàng trai làm sao. Dạ chào chị. Đâu có tuổi nãy hình dung bên đây chắc anh mập lắm hay sao, anh muốn người mà mập. Không chị, em tại em thích cái mẫu người như vậy chị. Em muốn khi nào thì tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ chắc có thể sớm nhất là trong năm nay hoặc là sang năm thôi chị. Công việc mình đã ổn định chưa em? Dạ công việc ổn định rồi chị. Có cái điều gì em không có thích ở người bạn gái không? Dạ em chỉ sợ là tính cách là hãy im lặng thôi chị. Em rất là sợ sự im lặng. Dạ. Trong tình cảm thì có thể bức xúc hay là khó chịu gì đó nên nói ra chia sẻ nhau thì nó sẽ hiểu nhau hơn. Chứ im hoài mình cũng không hiểu được người đó đang suy nghĩ cái gì và mình làm điều gì sai đối với người đó. Khó đoán lắm chị. Sao mình làm sai mình không biết, mình làm sai người ta mới im. Chứ làm đúng thì sao người ta im được? Không im mệt lắm. Rồi, bây giờ mình giới thiệu về mình nha. Dạ, chào tất cả mọi người, chào anh Quyền Linh. Em tên là Nguyễn Tiến Thành. Hiện tại em là thiết kế cho công ty Lixil Việt Nam. Quê quán của em là ở Vĩnh Bình, Chợ Lách, Bến Tre. Hiện tại thì em đang ở Quang Trung, Gò Vấp. Dạ, xin hết. Em bao nhiêu tuổi? Dạ, em 29 tuổi chị. 29 tuổi. Dạ. Rồi, mời bạn gái giới thiệu. Dạ em chào mọi người, em chào chị Cát Tường, chào anh Hoàng Linh và chào anh trai bên cạnh. Tên đầy đủ của em là Đoàn Thị Loan Thảo. Em 26 tuổi, em đến từ Bến Tre. Hiện tại em ở thành phố Bến Tre. Hiện tại thì em đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của em là nhân viên phân tích giá thành. Nhân viên phân tích giá thành. Giá thành là vậy, sản phẩm gì cũng phân tích luôn hay là dạ, chuyên về cái gì? Em chỉ chuyên về giày thôi chị. Phân tích giá thành về giày. Rồi vậy là trước mắt là hai người cùng quê. Dạ. Hỏi thăm nhau có bà con gì nhau không? Dạ chắc không đâu, nhà em thì không có bà con gì ở bên Chợ Lách cả. Anh Chợ Lách hả? Còn em là ở đâu? Dạ em ở thành phố Bến Tre. Ngay thành phố Bến Tre. Dạ. Rồi có hay về quê không em? Dạ thì khoảng 2 tuần em về một lần. Bên kia có hay về quê không cho quá gian với nè? Dạ cũng ít lắm chị ơi, khoảng ăn tháng em về khoảng lần rồi chị. Thôi vậy cũng được. Rồi bây giờ mình giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ điểm mạnh điểm yếu. Điểm mạnh của em là em đảm đang chu đáo. Em nấu ăn ngon theo khẩu vị của người miền Nam. Em có trí nhớ rất là tốt. Còn điểm yếu của em là tại vì em nhớ rất là tốt cho nên ai mà quên cái gì thì em dễ bực bội lắm. Em cũng rất là đúng giờ cho nên là ai mà trễ hẹn với em mà không nói với em tiếng nào á thì em cũng máu của em dễ dồn lên não thì em điên lắm. Trời ơi, giọng nhỏ nhẹ rồi sao nội dung nặng nề quá vậy? Rồi còn gì nữa không em?
Dạ với khi mà em giận ai đó thì em im lặng, em không nói chuyện với họ. Giận là im lặng. Dạ. Im lặng mới đáng sợ ha. Dạ, im lặng mà máu trào lên não đó. Bạn trai nghe những cái ưu điểm khuyết điểm của bạn gái thì em có cảm nhận như thế nào? Dạ em cảm nhận bạn nữ bên kia có cá tính rất là mạnh mẽ chị. Dạ. Còn em thì sao? Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em á, thì rất là say mê với công việc, với lại hay còn cái nhược điểm của em á, thì hay thức khuya không có được chị. Nhiều lúc đi chơi với bạn bè này kia tới giờ đó cái là em vô là em nằm ngủ không à. Mấy giờ là em ngủ? Dạ khoảng 10 giờ á chị. Nên nhiều lúc quen với bạn nữ không hiểu được á chị, nên rất là khó chịu vấn đề đó của em. Tại em chứ tới 10 giờ không là ngủ hả? Ủa là mấy giờ thức? Dạ khoảng 5 giờ 6 giờ đó là em thức đó chị. Trời đất ơi. Vậy cũng tốt mà, đâu có gì đâu. Nhưng mà nó thói quen anh, nhiều lúc đi chơi thì đó hay đi chơi karaoke thì đó thức khuya, nhiều khi khoảng 12 giờ 1 giờ gì đó thì em vô em nằm ngủ không thì tại mấy người đó em chưa yêu, thử em yêu đi. 2-3 giờ sáng đố em buồn ngủ được á. Thường thì dưới quê thì ngủ sớm ha, còn thành phố 10 giờ ngủ cũng là đặc biệt. Sao chuyện là chuyện nhỏ mà. Không vấn đề gì hết. Rồi tình trường của em thì sao? Em trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em từng quen 2 người. Mối tình gần nhất của em là gần 6 năm. Dạ, nhưng mà yêu xa không à. Quen 6 năm hay là chia tay 6 năm rồi? Dạ quen 6 năm rồi, chia tay được 3 năm rồi chị. Quen 6 năm? Dạ. 6 năm sao chia tay em? Dạ tại vì định hướng của 2 người khác nhau. Một người thì muốn ở quê, còn một người thì em muốn ở trên Sài Gòn. Cho nên là không có cùng cái định hướng, cho nên là chia tay. Sao anh ta không nói ngay từ ngày đầu quen á? Trời, tới 6 năm sau mới biết vụ đó. Dạ tại quen từ lúc còn đi học á anh. Rồi giờ đó em hỏi anh kia coi giờ anh định hướng ở đâu, hỏi luôn đi. Dạ anh định hướng anh có về quê hay ở Sài Gòn với anh? Định hướng của anh thì lúc xưa anh cũng muốn về quê nữa em, nhưng mà sau thời gian anh về quê á, thì cái công việc của anh á, em về dưới thì nó cũng không phù hợp em, nên anh mới quyết định là chắc anh cũng ở lại Sài Gòn em. Dạ. Được không? Dạ được. Trước giờ anh quen nhiều người chưa anh? Anh quen 2 người em. Thì mối tình mới của anh á, thì anh mới chia tay cách đây cũng khoảng 6 tháng em. Thì nói chung thì bạn đó thì nhỏ tuổi hơn anh nhiều, nên cái suy nghĩ á, thì nó cũng hơi trẻ con. Với lại bạn đó thì cái tính cách cũng rất là ít nói. Thì anh nghĩ trong cái tình cảm gì đó thì nên chia sẻ và thấu hiểu nhau. Thì bạn đó thì ít nói quá nên anh cũng khó mà anh hiểu được bạn đó. Nhưng mà quen bao lâu mà chia tay 6 tháng nay rồi? Dạ quen cũng gần 1 năm. Gần năm. Chia tay 6 tháng. Vậy em có ít nói, thường em có hay nói không? Trong tình yêu em có hay nói chuyện? Dạ em nói nhiều lắm chị. Chỉ có giận mới không nói thôi đúng không? Dạ đúng rồi, bình thường thì em líu lo. Vậy thì được. Hết hồn. Rồi bây giờ em muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ thì bạn đó phải nói nhiều hơn anh. Nói nhiều là hơn. Chia sẻ. Bên đây líu lo lắm em yên tâm, chỉ có em làm người ta giận người ta mới đến trong thôi. tình cảm mà cứ im mình cũng đón hoài mình cũng thì em cứ làm cho giận máu trào lên não như cô nói nãy đi. Bảo đảm anh nói nhiều liền à. Dạ. Rồi em muốn tìm người phụ nữ ví dụ ngoại hình sao em? Dạ cao khoảng 1m55 trở lên chị. Với lại cùng quê với em, với lại tròn tròn xíu, với lại nhìn dạ với lại cái khuôn mặt đó anh. Sao khuôn cái mặt? khuôn mặt tròn tròn á. Tức là sao ngộ vậy? Em khoái tròn đúng không? Dạ. Ủa, bên sao bển... khoái tròn vậy em? Dạ thì những người đó thì cái tính cách của họ rất là thứ nhất là họ rất là đảm đang, thứ hai nữa là họ rất là sao ta? Em nói gì cũng phải, không lẽ người tròn mới đảm đang còn người không tròn không đảm đang? Cái khuôn mặt của họ rất là phúc hậu anh. Những người khuôn mặt tròn vậy rất là người phúc hậu. mặt không tròn không phúc hậu hả? Không, đó là do cảm nhận của chính em thôi. Tại em thích tròn thôi ha. Mà em khoái ăn xôi nước lắm nè. Nấu nồi chè xôi nước ăn hết luôn nè. Dạ. Còn bạn gái, mẫu người bạn trai của em là như thế nào? Dạ thì em cũng không có cần bạn trai em đẹp trai lấp lánh, mà em cần là chủ yếu là ở tính tình thôi chị. Thì phải sao? Dạ tính tình thì điềm đạm chút xíu chứ đừng có nhoi quá.
Rồi đừng có hút thuốc, nhậu thì cũng nhậu ít ít thôi chứ đừng có nhậu tới bến rồi mới chịu về. Có tới không em? Dạ em không có tới anh ơi. Em là nhiều lúc trong công ty mấy anh em cũng bực em lắm, bởi vì em nhậu khoảng chừng 2 chai cái em trốn về mất tiêu. Tới giờ ngủ phải về ngủ chứ. Có hút thuốc không em? Dạ em cũng hút thuốc chị. Vậy được. Còn gì nữa không em? Dạ với lại là cư xử văn minh chút. Tư tưởng văn minh là sao? Dạ thì cư xử anh. Cư xử văn minh là sao em? Dạ là đừng có, thí dụ hai đứa giận nhau thì cũng đừng có chửi lộn ngoài đường, hay là có gì thì đem về nhà nói chứ đừng có cãi nhau ngoài đường. Em có chửi lộn quýnh lộn không? Dạ không anh. Cái này chắc nhiều không lúc có đâu em ơi. Dạ. Em nghĩ không có, để em coi cô gái Cái kia đó có một tròn thử không nha. Em thích tròn do luôn phải không? Dạ, chào em. Trời, đúng như yêu cầu luôn rồi. Dễ thương, mướt mép ha. Mặt tròn, đẹp, có hậu. Dạ, cảm ơn anh. Nếu mà hai người mà đồng ý hẹn hò nhau đó, Dạ. thì khoảng bao lâu mình có thể tiến tới hôn nhân được? Dạ cái đó là tùy vào điều kiện nữa. Điều kiện, nhưng khoảng cao lắm đâu, khoảng bao lâu? Dạ em cũng không biết nữa, tùy vào mức độ tình cảm nữa anh. Tình cảm. Em Dạ. có phải là người con gái thích lãng mạn hay không? Dạ thỉnh thoảng thì em cũng thích lãng mạn, nhưng mà bình thường thì ví dụ như dịp lễ này kia thì tặng quà em thích như vậy, còn bình thường thì cũng đừng có sến quá. Sến quá. Có ghen không? Dạ em thì không có ghen. Không có ghen. Dạ. Vậy là được rồi. Có tật xấu gì không? Em hả? Em tật xấu của em là thì em giận em im vậy đó. Im như máu trào lên não ha. Dạ. Cái này cũng nặng lắm à. Tính em thì cũng điên lắm. Điên. Dạ. Cái tật xấu ha. Dạ. Rồi, em có yêu cầu bên đàn trai gì không? Dạ thì em chỉ yêu cầu bên chàng trai là thì có công việc nghề nghiệp ổn định, hay là định hướng nghề nghiệp ổn định ở Sài Gòn. Rồi, vậy đi. Nghe chưa em? Dạ nghe. Rồi đó. Điên ha. Tôi coi nhà trai sao. Dạ chào chị. Đâu có, tưởng nãy hình dung bên đây chắc anh mập lắm hay sao? Anh muốn người mà mập. Không Rồi. chị, em tại em thích cái mẫu người như vậy chị. Em muốn khi nào thì tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ chắc có thể sớm nhất là trong năm nay hoặc là sang năm thôi chị. Công việc Dạ. mình đã ổn định chưa em? Dạ công việc ổn định rồi chị. Có cái điều gì em không có thích ở người bạn gái không? Dạ em chỉ sợ là tính cách là hay im lặng thôi chị. Em rất là sợ sự im lặng. Dạ. Trong tình cảm thì có thể bức xúc hay là khó chịu gì đó nên nói ra chia sẻ nhau thì nó sẽ hiểu hơn. Chứ im hoài mình cũng không hiểu được người đó đang suy nghĩ cái gì, và mình làm điều gì sai đối với người đó. Khó đoán lắm chị. Sao mình làm sai mình không biết, mình làm sai người ta mới im, chứ làm đúng thì sao người ta im được? Không, im mệt lắm rồi. Nhiều im khó chịu lắm thiệt. Nói nhiều cũng không chịu, đàn ông mới là lạ đó. Nói nhiều hay là lèm bèm, la nói nhiều. Không, nhiều lúc mình mà nói vậy thôi chứ đó. đàn ông cũng thích đàn phụ nữ nói nhiều hơn chị. Bởi vì tính cách đàn ông á là rất là ít nói. Ai nói em ít thì là ít nói. Ông đôi khi cũng nói nhiều thế mụ nội luôn. Lên cho nói suốt ngày suốt đêm luôn kìa. Thấy không? Vấn đề chỗ này nè là con nói thì cũng đừng có nhiều quá. Dạ. Nói nhiều quá làm ra nó nhảm. Nói nhiều nó ít, không quan trọng, vấn đề là nói cái gì, nói đúng nói hay cái không. gì thôi. Bây giờ em có yêu cầu đặc biệt gì ở nhà bên đàn gái nữa không? Dạ thì yêu cầu đó thôi chị. Vậy Em thôi. nghĩ thôi. Em có tật xấu gì không? Dạ tật xấu của em à. Tật xấu nhiều lúc là em cũng ít nói. Do tính cách em ít nói. Thì cái người nào đó quen là tiếp xúc nhiều là em sẽ nói. Còn không thì em ít khi em nói. Vậy ta yêu cầu người kia ít nói cho khỏe re, vậy không ai nói ai chứ. Nhưng mà em cứ tập trung vào công việc như vậy rồi thời gian đâu em dành cho bạn gái, mình không lo lắng cho người ta thì người ta phải không vui, người ta bực mình chứ. Dạ cái đó thì cái nhưng mà đôi lúc á, em cũng có suy nghĩ là cái vấn đề đó của em á, là sai nên em đang cải thiện nó từ từ. Đúng rồi, phải cải thiện, phải quan Dạ. tâm đến bạn gái nhiều một chút xíu. Nãy giờ em hình dung cô bạn gái bên này như thế nào? Dạ rất là cá tính chị. Cao to mập ốm. Nghe anh Quyền Linh nói chắc cũng chọn. Trúng ý rồi ha, ngồi Dạ. cười đi. Rồi hôm nay em đi, em có người thân đi theo không em? Dạ em đi với chị ruột với hai đứa em họ ạ. Dạ rồi, chào chị ruột của em đâu? Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ. Em chào quý khán giả ạ. Thì theo em nhận xét về bé Thảo thì nói chung là nó lanh lợi hoạt bát lắm. Nó nói nhiều vậy thôi chứ thực ra trong bụng nó cũng không có gì đâu.
Dạ. Thật ra nói thì nó nghe nó nói thì em nghĩ mọi người nghĩ nó cũng hơi khó tính, nhưng mà thật ra nó cũng không phải khó tính đâu. Tại nhà nó con út rồi, ở nhà nhiều khi cũng được thương chiều cho nên là ấy vậy thôi, nhưng mà thật ra nó cũng nói chung là dễ dỗ. Dạ, cũng ngoan lắm. Dạ, nói chung biết chăm sóc, biết quan tâm gia đình, biết nấu ăn rồi nó. Dạ. Thì em thấy bạn bên đây thì thấy cũng về ngoại hình thì nói chung là rất ok. Còn công việc thì em thấy cũng vậy là cũng tốt, rồi thấy hai người nói chung cũng hợp nhau, thì em cũng mong sau chương trình thì hai người có cơ hội tiến tới. Dạ. Con trai đi với ai? Dạ em đi với ba mẹ và cô chú em. Có ba mẹ nữa. Dạ. Chào hai bác. Xin chào chú Quyền Linh. Dạ chào bác. Xin chào cô Cát Tường. Dạ chào bác. Chị thì quê ở Vĩnh Long mà thường coi cái chương trình này dữ lắm đó. Thích là Quyền Linh với Cát Tường mà hôm nay lại gặp mặt rồi. Dạ. Ở nói Vĩnh Long về đi lên đây luôn á bác hả? dạ, đó Vĩnh Long lên đây luôn. Đi hồi 4 giờ khuya. Vĩnh Long ở khúc nào bác? Đó. Vĩnh Long ở khúc nào bác? Ở Vĩnh Long ở cũng như Bắc Mỹ Thuận đi xuống là gặp cái phường 2 trước đó. Dạ. Phường 9 xong rồi tới phường 2. Dạ. Đó là nhà. Dạ. Bên ngoại An Thành. Dạ. Còn bên nội An Thành quê ở dưới Chợ Lách Bến Tre mà lại có nhà trên Vĩnh Long nữa là ở bên phường 1, cũng như phường 2 đi qua cây cầu là tới phường 1 liền đó. Nó là vậy đó. Nhà con phường 2. Dạ. Thành ra nói Thành là quê ở Bến Tre vậy chứ sự thật là nội ngoại ở Vĩnh Long là nhiều. Dạ. Đó, nhưng mà vườn đất thì ở Bến Tre là vườn nhiều không bác? Nhiều lắm. Nhiều khoảng nhiêu bác? Nếu tính chung hết ở bên nội nó là gần 7 mẫu. Dữ hả? Thành là con của địa chủ. cháu nội địa chủ chứ. Vậy là có sầu riêng, mít, ổi, chôm chôm nhiều lắm mà đó. Có nhiều lắm. Thì có mà tại chú Quyền Linh biết không? Hồi sáng này á tôi kêu nó đem nhãn xuồng rồi biếu Quyền Linh với Cát Tường mà nó không chịu, nó nói gì kỳ vậy mẹ? Gì cái đồ kỳ? Em thấy nó quê sao bên vườn ở dưới là tới mùa này là mùa nhãn xuồng. Dạ. Đó đang vô thu hoạch đó, thành ra hai ông bà đi về liền, hãy xong chương trình này đi về đó. Dạ. Trời, có nhãn xuồng không đem xuồng lên đây thì... Thành chê, Thành nói mẹ đừng làm vậy kỳ lắm chứ tôi đã dự định rồi đó chứ. Trời ơi, thiệt Thành nhớ đây. Dạ. Rồi thôi giờ mình vô câu chuyện ngày hôm nay bác ha. Thành thì hiền lắm. Cha mẹ nói gì là nghe nấy, học giỏi với công chuyện nhà thì biết làm hết. Nấu cơm cũng biết, cái gì cũng làm được hết. Giỏi quá ha. Đó thì Thành rất hiền. Bác thấy với Thành là con trai một mà nó là lớn nhất nữa, bị vì hai vợ chồng tôi lớn tuổi lắm mới lập gia đình, thành ra sanh nó ra thì bây giờ là hai chồng gần 70 tuổi rồi. Dạ. Mà nó là thằng trai lớn, rồi có một nhỏ em nữa, nhỏ em 26 tuổi thì tướng tá cỡ cô này đó. Rồi bác thấy bây giờ bác thấy cô này sao bác? Thấy thì hồi mới ra là thấy tướng tá giống em gái nó đó. Em gái nó cũng tròn tròn vậy đó. Là chịu không bác? Được không bác? Thì bác là chịu rồi đó. Với phần cô Cát Tường biết làm sao, chị nghe tên Thảo là chị vừa ý đó, bị bên nội của Thành toàn là dần tê không. Cái này mới rồi nha. Đặt tên con là dần tê không mà, chứ không có ai mà sái cái luật đó được hết. Trời ơi. Đó. Có Tường nữa kìa bác. Cát Tường. Đó. Thành ra hồi mới vô là chị thấy cô này tên Thảo là chị thấy cũng hợp rồi đó. Hợp rồi đó. Rồi bác trai thấy sao bác trai? Bác trai ít nói quá. Thầy nói vài câu bác có thấy tình hình thấy cũng được. Cưới liền không bác? Thế được cưới liền thì không? Cha mẹ già rồi cũng mong mà hãy gặp rồi cũng phải cưới đó, để là đã dự định hết rồi đó. Nếu mà sau này cưới xong thì nếu mà được thì chắc mua nhà ở Sài Gòn cho Thành. Quá ngon. Cô gái kia nói chuyện vài câu với bác đi. Chào cô, nói hỏi thăm cô. Con chào cô chú. Chào con. Vậy là cô chú ở là thường trực là ở Vĩnh Long chứ không có ở Bến Tre à?
vườn đất á, thì ở Bến Tre rồi Dạ. lâu lâu á, mới về một lần. Dạ. Đó hiện bây giờ thì dưới là chú với cô nó ở. Dạ. Đó rồi hồi đó ông nội đất nhiều quá cũng chia đều ra hết. Dạ. Đó rồi còn hai bác thì ở Vĩnh Long. Dạ. Đó, rồi đất vườn đó cũng lên xuống. Dạ. Cũng trồng này trồng kia. Dạ. Đó nó vậy đó. Dạ vậy là ở nhà là anh Thành là con trai trưởng hả? Anh trai trưởng, anh trai lớn. Dạ. Đó. Rồi như bây giờ bác hỏi con luôn á, ba như để chút hồi coi Thành này mà con thấy làm sao. Dạ. Nếu được là bác cũng định là cưới luôn đó. Dạ. Bị gì cô Bác Tường biết sao không? Cha mẹ già rồi. Dạ đúng rồi. Hai vợ chồng năm nay gần 70 rồi. Dạ. Đó thì cũng muốn có dâu sớm, đừng có cháu nội Có cháu chứ. nội chứ. Dạ. Muốn có cháu nội gái hay trai bác? Trai gái gì cũng được hết trơn. Có cháu là tại vui vì rồi. mình đang cần mà càng sớm càng tốt thôi. Rồi cảm ơn Dạ, bác, rồi, bữa nào cảm cũng ơn về hai ghé bác. Vĩnh Long chơi nha. Bác. Dạ. Rồi. Đó mời ông Mai bà mối chứ. Rồi cái màn lên, phường 2 là kế nhà con luôn á, con ngay sân vận động á bác. Vậy à. Trong Cảm sân ơn. động á, cái goal này của nó đó. Cũng con của địa rồi, con địa thổ. Rồi mời hai bạn. Chào em. Tặng em. Dạ em cảm ơn. Dạ em cũng có ít đồ tặng cho anh. Em không biết anh ở Bến Tre cho em mua kẹo dừa luôn. Cảm ơn em. Dạ. Đâu sao? Gọi là tặng món quà quê hương cũng ý nghĩa mà em. Dạ. Đó, coi tròn không? Quá xinh luôn, cô gái quá xinh luôn. Rồi tâm sự đi. Dạ anh đi làm là làm ở quận mấy hả anh? Anh làm ở quận Phú Nhuận em. Dạ. Chỗ đường Nguyễn Văn Chỗi á. Dạ. Dạ. Còn Em thì công ty hiện tại của em thì ở Bình Dương, nhưng mà em đi xe đưa rước, sáng đi chiều về. Dạ. Em vẫn ở Sài Gòn chứ em không ở Bình Dương. Em ở quận mấy? Dạ em ở đường Phan Văn Hớn quận 12. Dạ. Nói chung là lên chương trình này á, thì thời gian cũng không có nhiều. Dạ. Không có nhiều lên, nói đi em, có nhiều, nói đi. Thì đầu tiên cái cảm nhận của em và anh sao? Em suy nghĩ như thế nào? Dạ thì em thấy anh cũng nhìn mặt thì cũng dễ mến nè. Dạ. Dạ thì em thấy anh cũng điềm đạm. Dạ. Anh ít nói lắm em. Dạ em thích vậy. Tại em nói nhiều quá, em sợ người kia cũng nói nhiều nữa thì không ai nghe. Dạ. Anh gái hát bài tặng anh trai đi. Hát bài tặng nhau lấy cảm tình cái coi. Hả? Dạ anh em xin hát bài Phải lòng con gái Bến Tre. Dạ một đoạn thôi nha. Dạ là bầu sáng phà rạch miếu qua lẻo đẻo theo sau, đôi bông trăng trên đầu thường như áo cô dâu, áo bầu đo cánh kiến da bầu vàng phù sa, mắt ngời xanh nước biển, tim bầu hồng long qua. Giờ hết phà rồi, chỉ còn trong ký ức thôi. Giờ là cầu rồi. Dạ. Dạ nếu mà anh về quê là anh về Vĩnh Long chứ đâu có về Bến Tre ha anh? Có em. Nhiều lúc đó thì anh cũng ghé Vĩnh Long, xong rồi cũng ghé Bến Tre nữa. Dạ. Thì từ Bến Tre qua Vĩnh Long nó chỉ có 20 mấy km thôi em. Qua phà Định Khao. Qua phà cái là tới rồi em. Dạ. Dạ tại em chưa Em có chạy đi lên đường chạy đó xuống. lần nào cho nên em Dạ. không biết. Nào hai đứa chở nhau đi chơi cho biết. Dạ. Em thì em cũng thích ăn trái cây lắm. Sầu riêng là vô mùa là em ăn hoài à. Vậy là cũng giống anh cũng thích ăn trái sầu riêng. Bởi vậy mới mụn không cái đó. sầu riêng. Rồi mình vô chuyện hẹn hò đi. Đó bây giờ bạn ở quận 12 nè. Rồi bạn trai hẹn hò sao? Thì cái công việc của anh á, thì nói chung á, thì anh rảnh vào cuối tuần. Thì không biết Dạ. bên em là cũng rảnh vào những cái ngày cuối tuần. Dạ thì em cũng đi làm giờ hành chính, cũng rảnh cuối tuần à. Dạ. Thì
cái thời gian em rảnh là rảnh nguyên ngày hay là sao? Dạ đúng rồi, em rảnh cả ngày. Thì nếu mà được thì chúng ta tạo cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Thì lên đây thì anh cũng tính tặng em một bài, nhưng mà những bài hát đó thì anh chỉ hát theo cái cảm nhận của mình thôi. Dạ. Chứ nguyên một lời bài hát thì anh cũng không có thuộc lắm. Dạ. Thì anh xin tặng em một cái khúc, Dạ. ca khúc nhỏ thôi, ngắn thôi. Vì con tim anh yêu em nên sẽ không cần phải nói đâu em. Ngày mai đôi ta xa nhau nhưng anh vẫn nhớ nhau, vẫn mong vẫn đợi vẫn chờ ước ao. Tình yêu tỏa sáng như những vì sao, vì anh mong có một ngày em sẽ về với anh. Dạ em cảm ơn anh. Rồi bây giờ bạn dự định thì bao lâu đám cưới, sinh con như thế nào? Ba mẹ thì cũng lớn đang hối thúc rồi. Thì em nói bạn gái coi sao? Thì em công việc của em là cũng đã ổn định rồi, thì em nghĩ là khoảng cuối năm nay hoặc có thể là sang năm chứ em không có để lâu hơn. Thì đó là suy nghĩ của anh, thì theo em thì như thế nào? Dạ em nghĩ thì nếu như hợp thì thời điểm nào cũng là được hết. Nếu như hai người hợp thì thời điểm đó không quan trọng nữa. Con cái sao, con gái gì đó? Thì nếu mà có gia đình thì em thích là có con trai hay có con gái? Dạ với em thì em thích con trai hơn, tại nhà em có 4 chị em gái không à. Dạ. Anh thì sao? Anh thì cũng thích con trai em. Rồi rủ không đẻ được con trai thì sao? Thì con nào cũng là con mình anh. Dạ. Rồi bây giờ hai người hát rồi ha, nói chuyện với gia đình rồi hết rồi, suy nghĩ lắng động, nhìn thẳng vào đối phương, nói những cái gì mà nó cảm xúc thật nhất trong lòng mình cảm nhận về đối phương như thế nào, hay là mình nhận xét đối phương làm sao, nói một câu rồi chúng ta quyết định bấm nút hay là không. Dạ thì em nhìn anh thì em thấy anh cũng dễ gần. Em cũng muốn là hai người tạo cho nhau một cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Anh cũng vậy. Anh cười tươi quá, người ta nói hết cái anh nói 3 chữ anh cũng vậy, cái anh cười à. Sao em nói là như đơn giản? Rồi bây giờ để tay nút bấm đi các bạn. Anh cũng vậy. Em không có bấm đâu, anh cũng vậy. Hy vọng được về Bến Tre ăn đám cưới có kẹo dừa. Nào 3 tiếng đếm, chúng ta suy nghĩ thật kỹ các bạn nha. 1 2 3. Hết thời gian. Để này cầm sau đi, đứng này trước đi. Nắm tay nhau. Nắm tay nhau đã. Nói gì với nói gì về chị trước đi, nói gì chị đi, hứa gì chị đi. Có chị đó, hứa với chị gì đi. Em cũng thì thưa chị em gì đó. Dạ thưa chị, nếu mà hai đứa em tới được với nhau á thì em sẽ chăm sóc cho em và thương yêu em. Đừng có lo cho chị. Lo lắng cho gia đình nhiều hơn. Ta gia đình là 4 gái, em vô là em phải cán đáng hết á. 3 cô mình nữa con đó. trai đó. Ngoài lo cho vợ em còn lo cho 3 cô kia nữa đó. Đâu có gì anh, có chuyện đó bình thường mà. Bình thường không? Dạ, nhà có em lo cho nhỏ em gái em được mà. Có gì đâu, cứ đem kẹo dừa lên là xong thôi. Dạ. Rồi đây là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn có những không gian lãng mạn tìm hiểu nhau kỹ hơn ở cụm rạp 212 Lý Chiến Thắng nha. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây, gửi tặng hai bạn máy nước nóng nhãn hiệu Atlantic. Máy nước nóng với nhãn hiệu Senton. Tổng trị giá của giải thưởng này là 7 triệu đồng. Tổng trị giá của món quà tặng này là 7 triệu đồng, gửi tặng hai bạn. Rồi, chúc nhiều may mắn, hạnh phúc nhất sẽ sớm đến với hai bạn nha. Rồi, vậy được chưa bác ha?
Đẹp đôi là cưới luôn ha Đôi hai đó. bác ha. Cưới Dạ nha. rồi chúc Dạ. hai bác sắp có cháu nội. Rồi. Nào đưa Rồi. bạn gái đi, đi. Nắm tay đi đàng hoàng. Cưới trước Tết luôn kìa. Nắm tay bạn gái. Dễ thương quá. Như vậy là hôm nay hai cặp đôi này không biết anh Linh sao mà em có linh cảm là họ sẽ tiến tới hôn Anh nhân cũng đó. linh cảm như vậy. Một cặp kia thì là lớn hết rồi mà rất là tâm đầu ý hợp. Chính xác Cặp như vậy. này thì cùng quê có cha mẹ chứng kiến thấy rất là hợp tình hợp Thưa lý. quý vị, mùa vừa rồi chúng tôi nhận được thời gian vừa rồi chúng tôi nhận được rất là nhiều thiệp cưới, rất là nhiều tin mừng, rất là nhiều gọi là tin đính hôn với nhau, và tôi hy vọng rằng sẽ nhận sớm cái tin vui từ hai cặp đôi ngày hôm nay. Đó là những gì mà những người thực hiện chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò luôn luôn mong muốn đem lại.